Người đàn ông kia đang mắc một căn bệnh hiểm nghèo và nguy cơ khó qua khỏi. Để chúc phúc cho con trai và con dâu sắp tiến tới hôn nhân, ông đã để lại toàn bộ tài sản công ty cho cô con dâu nắm giữ. Nhưng cuộc đời này không có gì là miễn phí, hóa ra tài sản gốc ông ta đã tuồn hết sang nước ngoài. Dù gần lìa đất xa trời, nhưng vì vợ và con trai mà lại nhẫn tâm cho cô con dâu tương lai đáng thương kia một mình gánh một khoản nợ khổng lồ. Cô gái xinh đẹp kia là Sơ Giao cùng cậu em trai là Sơ Thần. Cả hai đã nỗ lực rất nhiều để có thể từ vùng quê xa xôi lên phố thị để tiếp tục hành trình học vấn. Mẹ ở quê nhà luôn lo lắng và gọi điện sát sao để hỏi thăm tình hình hai chị em. Phần vì lo đất khách quê người, phần vì lo hai đứa con thơ của mình mãi cho những thú vui mới mà quên đi việc học. Quả nhiên người lớn thường linh tính không sai, Sơ Giao sáng sớm mua đồ ăn cho cậu em chủ yếu là để nhờ cậu học dùng lớp bồi dưỡng. Vì chiều nay còn cô thì có cuộc phỏng vấn quan trọng và cần phải có mặt. Thế là vì người chị gái nên Sơ Thần lại phải sắp xếp lại công việc để đi học hộ bà chị lắm trò này. Bên này công ty đang giới thiệu sản phẩm và có vẻ như hai bên căng nhưng dây đàn mà không tìm được tiếng nói chung. Sau đó cô bạn kia phải gọi điện ngay cho Sơ Thần để xin phương án chữa cháy. Anh thì đang đi học hộ cho Sơ Giao nên bảo cô bạn trao đổi với mình qua tai nghe và anh sẽ hướng dẫn từ xa. Chuyển cảnh nữ chính đang đi phỏng vấn thì bị ban quản lý nhắc nhở về cách ăn mặc thể hiện thái độ làm việc và mong cô cần phải để ý hơn một chút về cái ngoại trang của mình. Còn Sơ Thần đang hướng dẫn cho cô bạn trả lời các câu hỏi hóc búa của đối tác, nhưng họ vẫn thấy sản phẩm của Sơ Thần không đáng tiền. Đang luyên thuyên rất mượt mà thì cậu bạn cần phải giải quyết nỗi buồn rồi nhờ chơi hộ ván game. Cô trợ lý bên này lại cứ tưởng Sơ Thần vẫn hướng dẫn mình trả lời đối tác, thế là cô đi tới cầm hộp sản phẩm định đơm anh bạn đối tác luôn. Ông giám đốc Ngô hốt hoảng liền chốt đơn với giá 8 triệu. Sơ Thần thấy cái giá đó quá hớ nên lập tức tới công ty để bàn bạc lại. Cô trợ lý phải câu giờ và nói giám đốc của cô đang trên đường tới. Thế là nam chính ăn mặc chỉnh tề chuẩn nam thần đi gặp đối tác. Lúc này anh dùng tên thật của mình là Lý Lạc Thư, mặt anh ra vẻ lạnh như băng đàm phán. Phía đối tác tuy là não thì đầy nếp nhăn nhưng nghe những lời thuyết phục của Lạc Thư thì tất cả cũng phải gật gù đồng ý. Vừa bàn chuyện xong thì anh lập tức thay đồ bần hèn trở lại dáng vẻ Sơ Thần ngoan ngoãn và chạy về lớp học. Đến nơi thì Sơ Giao đã ở đây, còn lớp học thì đã kết thúc. Sơ Giao trách Sơ Thần làm việc không có trách nhiệm, còn anh thì ra sức xin lỗi nịnh nọt bà chị mình. Sau đó hai chị em đi du hí để bà tám với nhau. Sơ Giao kể về việc hôm nay đi phỏng vấn bị chê là ăn mặc không chỉnh tề. Thế là Sơ Thần liền bảo sẽ đi chọn quần áo cùng chị để thay đổi xem có giúp chị update cái nhan sắc quê của mình. Hôm sau hai chị em tới trung tâm thương mại để mua sắm, sợ chị mình thấy đắt không mua. Sơ Thần còn cẩn thận dặn nhân viên bán hàng nói giảm 50%, còn lại mọi chi phí anh sẽ thanh toán hết. Tiếp đó là đưa Sơ Giao đi chỉnh lại tóc tai, mắt cúc các thứ lên khiến chị gái từ vịt hóa thiên nga trong giây lát. Cô tự tin dạng người sánh bước cùng Sơ Thần trên phố. Sơ Giao còn nghĩ thằng em mình có bạn gái hay sao mà lại biết lựa đồ đẹp đến vậy. Sau đó Sơ Thần lại cùng các đồng nghiệp tới công ty đối tác chốt đơn sản phẩm. Trùng hợp là hôm nay Sơ Giao cũng ở đây để phỏng vấn lần 2, trong lúc đợi không có gì làm, nên Sơ Giao đã giúp chị đồng nghiệp bê nước lên phòng họp. Cô bất ngờ khi thấy Sơ Thần lại đang ở đây. Nghe thấy cuộc họp đang nói về lừa đảo gì đó làm Sơ Giao nhớ ra vụ một nhóm lừa đảo sản phẩm công nghệ cao mà cô mới thấy trên TV. Cô lắng tai nghe trong cuộc trao đổi kia thì sau một hồi ông sếp Ngô đã chốt đơn với giá 10 triệu trên một sản phẩm. Nhưng lúc này Sơ Thần lại tăng giá lên là 12 triệu vì cái tội vừa bảo anh là lừa đảo. Chịu thì chịu, còn không chịu cũng phải chịu. Sau lần báo giá vừa rồi, Sơ Thần nhận ra sản phẩm của anh còn có khả năng phát triển hơn nữa trên thị trường, nên anh liền bảo các đồng nghiệp hãy kiên nhẫn chờ đợi thời điểm thích hợp, nếu cuối cùng là hạnh phúc chờ một chút cũng không sao. Sáng hôm sau, Sơ Giao tìm đến anh phụ trách phía đối tác để hỏi về vụ làm ăn của Sơ Thần. Anh này mỉa mai Sơ Thần tuổi trẻ mà hám lợi, lấy sản phẩm lừa đảo đi bán với giá cắt cổ, khuyên Sơ Giao về bảo lại em mình và đưa cậu ta rời khỏi Bắc Kinh thì tốt hơn. Ngay lập tức cô gọi Sơ Thần về phòng để khăn gói quả mướp cho thằng em trở về quê nhà, tránh ăn chơi lêu lổng rồi lại vướng vào vòng lao lý. Sáng hôm sau, hai chị em khởi hành về quê nuôi cá và trồng thêm rau, tạm biệt Bắc Kinh phố thị hoa lệ, hoa người giàu, lệ người nghèo. Vừa về thì hai chị em đã được đám bạn thời thơ ấu ra đón. Về nhà bà mẹ đã ra đón rồi hỏi han xem hai đứa có gầy đi cân thịt nào của mẹ không. Cô trợ lý lại gọi đến cho Sơn Thần nói bên công ty yêu cầu một cuộc họp nữa, mà xui thay anh lại vừa về Hàng Châu xong. Thế là cả hai lại kết hợp gọi điện từ xa để trao đổi với phía đối tác. Lần này hai bên kẻ tung người hứng rất ăn ý, nhưng ông sếp Ngô này đã nhận ra sơ hở. Hóa ra ông ta đã có mưu đồ bất chính, đó là đánh cắp bằng sáng chế sản phẩm của công ty Sơ Thần. Tối hôm đó, Sơ Giao nghe lén được Sơ Thần đang nói gì đó về lừa đảo qua mạng. Cô lập tức xông vào thì ngỡ ngàng nhận ra Sơ Thần đang hướng dẫn bố về cách xử lý mấy vụ lừa đảo trên mạng. Khóc hay có, cười hay cũng có, chỉ có quên là hay không, nên cô hai này đành lủi thủi đi ra ngoài. Sau đó cô hỏi dò bố về hình phạt nếu mắc phải tội lừa đảo và được bố giải thích rất cặn kẽ. Chuyển cảnh tại công ty của Sơ Thần, Đại Lạc đã tìm tới theo kế hoạch của ông giám đốc Ngô, nhằm tìm cách thu mua lại bản quyền sản phẩm cũng như công ty của bọn họ. Cô bạn Tư Vực lập tức gọi báo cho Sơ Thần tới công ty để xử lý việc này gấp. Đại Lạc ở công ty thì bị ăn trái bơ, anh ta muốn chờ Sơ Thần đến để nói chuyện nhưng Sơ Thần lại không đến. Lúc đó Tư Vực có gửi đi một bì thư cho Sơ Thần. Đại Lạc đã nhân cơ hội chụp được địa chỉ nhà của Sơ Thần, anh mau chóng tìm đến địa chỉ đó nhưng Sơ Thần lại không có nhà. Đúng lúc này Sơ Giao đi về nên anh ta đã ngỏ lời nhờ vả Sơ Giao. Sau đó Sơ Thần cũng tới gặp Đại Lạc ở quán nước. Cùng với Sơ Giao cũng ở đây, Sơ Giao nghĩ thằng em mình đang dính vào đường dây lừa đảo nên khuyên thằng em mau chấm dứt ngay đi kẻo lại làm khổ bố mẹ.
Sơ Thần nghe xong thì ngẩn ngơ người, vì không biết ông thần Đại Lạc này đã nói gì với chị mình. Thế là anh liền gọi cho Ngô tổng cà khịa và nói Đại Lạc đã xin nghỉ để gia nhập với nhóm lập nghiệp của mình. Đại Lạc đứng hình không nói thành lời. Sơ Thần cũng thú nhận với chị mình rằng đã nghỉ học và đang lập nghiệp, và sản phẩm công nghệ của anh cực kỳ VIP Pro Max chứ không phải loại lừa đảo gì. Còn cái thủ đoạn mà Đại Lạc đang làm anh đây biết thừa. Tốt nhất là không có hợp tác gì nữa cho đỡ mất thời gian đôi bên. Sau khi nghe chửi cho đã cái nư xong thì Đại Lạc như giác ngộ tư tưởng, hào quang rực rỡ chói qua tim, nên đã gọi cho Ngô tổng chửi anh ta một trận, cùng đó là vứt áo ra đi xin nghỉ luôn ở cái công ty F4 gia trưởng đó và về làm dưới trướng của Sơ Thần. Trên đường về nhà, Sơ Giao đã xin lỗi em trai vì không đủ tin tưởng mà lại còn hay suy diễn linh ta linh tinh, nhưng Sơ Thần không hề trách chị mình. Sáng hôm sau, Đại Lạc tới nhà Sơ Thần. Sau khi được bà mẹ mời vào trong nhà thì Đại Lạc nhận ra Sơ Thần và Lạc Thư là hai người hoàn toàn khác nhau. Bà mẹ lúc này nhìn vào tấm ảnh chợt nhớ ra điều gì đó rất khiến bà hoảng loạn rồi bà phát bệnh và ngất ra đó. Đúng lúc Sơ Giao trở về nên đã đưa bà tới bệnh viện. Sơ Thần tức giận trách mắng Đại Lạc nhưng ông bố đã can ngăn. Đại Lạc thì ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra và mong muốn được giải thích. Thế là sau đó Đại Lạc được Sơ Giao dẫn tới phần mộ của người em trai tên Sơ Thần. Cô cho biết Sơ Thần hiện tại là Lý Lạc Thư, một người bạn thân của Sơ Thần. Lạc Thư từ nhỏ đã không cha, không mẹ và được gia đình Sơ Giao quý mến. Còn số phận của Sơ Thần thì không được may mắn nên đã ra đi trong một vụ hỏa hoạn. Vì không thể chấp nhận nổi sự ra đi đó nên bà mẹ đã coi Lạc Thư là Sơ Thần, và bà đã bị tổn thương sau cú đả kích đó nên bác sĩ khuyên gia đình phối hợp với Lạc Thư để chữa lành cho bà mẹ. Lạc Thư cũng cảm thấy được tình thương ở gia đình này nên chấp nhận sống dưới thân phận của Sơ Thần để chăm sóc cho mọi người. Nghe xong câu chuyện đó, Đại Lạc cũng đã thay đổi suy nghĩ về Lạc Thư. Sau đó Sơ Giao trở lại bệnh viện và cho ông bố biết Lạc Thư đã nghỉ học và đang lập nghiệp. Nghe điều đó khiến ông bố rất không hài lòng vì điều này, nhưng nghe Sơ Giao giải thích cũng chỉ vì lo cho cuộc sống gia đình nên ông đã xuôi tay. Bên này nhà Hà tổng, anh con trai Tử Mạc cũng là bạn thân của Sơ Giao, đã đề nghị với bố cho Sơ Giao thực tập tại công ty của ông. Hàn tổng cũng đồng ý thôi, nhưng yêu cầu cậu con trai cũng phải tới công ty để làm việc thì ông mới chấp nhận. Sau đó Hàn Tử Mạc tới thông báo chuyện vui cho Sơ Giao và hẹn ngày mai sẽ cùng tới công ty để thực tập. Bên này đồn cảnh sát ông Lê đã đề xuất với cục trưởng việc nghỉ hưu sớm. Cũng bởi con cái đã lớn hết rồi, phải để chúng được tự do chứ không thể ở nhà trông mẹ mãi được. Khi về nhà biết được tin bố đã xin nghỉ hưu, Sơ Giao rất buồn. Cô hỏi ông về lý do nghỉ thì được biết ông muốn ở nhà chăm sóc vợ, trả lại cuộc sống tự do cho Lạc Thư chứ không thể giữ anh ở đây mãi được. Ông sẽ tiếp quản công việc hậu cần từ đây và để hai đứa thỏa sức cho công việc của bản thân. Sau đó Sơ Giao gọi điện cho Tử Mạc và nhận lời về làm việc cho công ty nhà anh ta. Bên này Đại Lạc trên đường ra bắt xe về Bắc Kinh, không may bị hai tên lừa đảo lừa mất điện thoại và cả vali đồ. Anh cũng chỉ bất lực đứng đó mà chẳng thể làm gì hơn. Đại Lạc tới đồn cảnh sát báo cáo sự việc, nhưng giờ mất hết tiền và đồ rồi, anh cũng chẳng biết đi đâu ở nơi đất khách quê người này. Không còn cách nào, Đại Lạc đành phải tìm đến sự giúp đỡ từ gia đình Sơ Giao. Đại Lạc cố gắng thuyết phục hai chị em cho mình được ở lại tá túc một đêm. Ông bố nghe thấy nên cũng ra mặt đồng ý cho Đại Lạc vào nhà tá túc. Vừa vào nhà, Đại Lạc đã phải đá ngay bát mì chống đói. Ông bố cũng đồng ý cho anh ngủ lại cùng với Lạc Thư, nhưng Lạc Thư chỉ cho anh nằm đất thôi. Đêm đó Lạc Thư và Đại Lạc đã trao đổi về chuyện hợp tác làm ăn. Đại Lạc tuy là người có nhiều kinh nghiệm khởi nghiệp nhưng suy nghĩ rất thiếu thực tế, muốn hợp tác phát triển, nhưng Lạc Thư khá đắn đo về ông thần này. Sáng hôm sau, bà mẹ phát hiện ra sự có mặt của Đại Lạc ở trong nhà nên khá hốt hoảng. Cả nhà đã cùng nhau phối hợp nói dối để bà mẹ không nghi ngờ mà lại đổ bệnh. Sau đó hai chị em dẫn Đại Lạc tới công ty của Lạc Thư để ở tạm tránh ảnh hưởng đến bà mẹ. Sơ Giao cũng được Tử Mạc thông báo chuyện đi làm khiến cô rất bất ngờ, vì không cần phỏng vấn hay thực tập gì. Tử Mạc còn mời Sơ Giao tới tham dự một buổi tiệc ăn mừng do anh ta tổ chức. Sơ Giao cũng rủ luôn hai thằng em của mình cùng tới tham dự bữa tiệc để có thể làm quen và giúp đỡ nhau sau này. Tối đó cả nhóm cùng quây quần bên bàn tiệc và nói về những ước mơ trong tương lai. Ai cũng có mơ ước riêng của mình, chỉ có Đại Lạc là cô đơn một mình và vận xui bủa vây anh ta. Khi mọi người đang nhảy múa thì Đại Lạc nói ra nỗi lòng của Lạc Thư qua ánh mắt nhìn Sơ Giao là Đại Lạc biết Lạc Thư có tình cảm với cô. Sáng hôm sau, Tử Mạc đã đợi Sơ Giao để chở cô đi làm trên con xe đỏ ngầu lòi của mình. Bên này công ty của Lạc Thư cũng đang tổ chức một cuộc họp, họ đang thiếu trầm trọng về vốn để phát triển quy mô sản xuất, nhưng Đại Lạc có thể giúp họ điều này. Sơ Giao cũng đến công ty nhà Tử Mạc để bắt đầu công việc mới. Các đồng nghiệp ở đây bàn tán to nhỏ nói Sơ Giao đi cửa sau để được vào thẳng công ty. Sơ Giao được sắp xếp làm thực tập sinh tại văn phòng giám đốc của công ty, sau đó được chị tổ trưởng dẫn đi chào hỏi mọi người trong văn phòng. Chuyển cảnh, Đại Lạc tới tìm Lạc Thư và đưa cho anh một bản kế hoạch phát triển sản phẩm vô cùng chi tiết. Lạc Thư xem xong thì gật gù vì thấy Đại Lạc đúng là một người có tài năng. Anh cũng sẽ thương lượng với mọi người ở công ty để cho Đại Lạc gia nhập vào trung tâm kỹ thuật của bọn họ. Sau đó Đại Lạc được Lạc Thư dẫn tới công ty để phát biểu dự án phát triển sản phẩm mà anh ta đã nghiên cứu. Khi nghe phân tích của Đại Lạc, ai cũng thấy nó rất hợp lý. Khi lấy ý kiến dân chủ của các thành viên thì Đại Lạc chính thức được nhận vào nhóm tâm lý khoa học của Lạc Thư. Điều này khiến Đại Lạc cảm thấy rất vui. Tiếp đó cả nhóm họp chiến lược sản xuất và phân phối sản phẩm tại công ty nhà Hàn Tử. Anh đã đến với một bó hoa hồng trên tay. Anh đã mạnh dạn tỏ tình với Sơ Giao trước mắt các nhân viên trong văn phòng. Cô ngại ngùng quá mà bỏ chạy đi luôn. Hàn Tử Mạc đưa hết vốn liếng của mình cho Sơ Giao, mong cô chấp nhận tình cảm của mình và nếu cần thiết thì có thể đi đăng ký kết hôn luôn, nhưng Sơ Giao đã thẳng thừng từ chối.
Trở về phòng làm việc cô bị chị trợ lý Kỳ Dịch mỉa mai vì cách làm việc kém chuyên. Chị ta đã nhờ người khác làm nốt việc của Sơ Giao. Tối đó về nhà, Sơ Giao buồn bã kể chuyện đi làm ở công ty cho Lạc Thư. Nghe thế là Lạc Thư liền tìm đến nhà Hàn Tử Mạc để nhờ anh ta giúp đỡ chị mình. Tử Mạc liền tìm chị tổ trưởng kia để nói vài câu lấy le, sau đó nịnh chị để ý crush của mình một tí trong công việc. Sau đó chị ta lên giao việc cho Sơ Thần với một thái độ hoàn toàn khác bọt, nhiệt tình cởi mở hơn khiến Sơ Giao vô cùng thích thú. Chuyển cảnh Lạc Thư và cô đồng nghiệp tới một phòng tập gym để thuyết phục anh PT ở đây mua sản phẩm của họ. Nhưng kết quả vẫn là bị anh ta từ chối và hẹn gặp lại lần sau. Trở về nhà hôm đó, bố mẹ đang tất bật chuẩn bị đồ cho buổi leo núi ngày mai do trụ sở cảnh sát tổ chức. Đây cũng là cơ hội để giúp bà mẹ thay đổi không khí cho mau khỏi bệnh. Đến tối hôm đi cắm trại trời lại đổ rất to, Lạc Thư và Sơ Giao gọi điện cho bố mẹ nhưng không được nên cả hai rất lo lắng. Ngồi đợi tin tức bố mẹ mà Sơ Giao đã ngủ quên luôn trên vai của Lạc Thư. Thế là anh cũng ngồi đó cho Sơ Giao gối đầu. Đến sáng bố mẹ đã liên lạc trở lại và cả hai đều bình an vô sự. Chuyển cảnh một bà thím đến công ty của Lạc Thư để tìm anh. Các đồng nghiệp lại tưởng đó là nhà đầu tư thì nhiệt tình đón tiếp. Thì ra đây là bác của Lạc Thư đã từng nuôi anh khi còn nhỏ. Bà ta đến để đòi tiền Lạc Thư. Hôm sau đang định đi làm thì bà ta lại tìm đến đòi tiền anh. Sơ Giao lấy làm lạ, không biết bà thím này là ai mà cứ đòi tiền Lạc Thư. Lạc Thư sau đó tìm tới bệnh viện, nơi có một người phụ nữ đang nằm bệnh và đôi mắt đã mù lòa. Thì ra đây chính là mẹ ruột của Lạc Thư và gia đình bà thím kia đòi tiền anh là để lo viện phí cho người mẹ mù lòa này. Bên này bà mẹ lo lắng mấy ngày rồi mà Lạc Thư vẫn chưa về nhà. Hỏi chồng và Sơ Giao thì cả hai liên tục nói dối rằng Sơ Thần đang ôn thi ở trường. Ba mẹ lúc này lại phát bệnh nên gia đình lại đưa vào bệnh viện để điều trị. Vì để mẹ bớt lo lắng nên Sơ Giao đã đi tìm Lạc Thư. Cô đến nhà ông bác của Lạc Thư để hỏi thăm nhưng cũng không có tin tức gì. Ông bác cho hay mẹ của Lạc Thư đột nhiên có vấn đề nên đang điều trị ở bệnh viện. Lạc Thư lúc này đang ở bên chăm sóc cho mẹ ruột. Anh nghe bà kể về những sai lầm trong quá khứ. Khi mà bà đã bỏ rơi anh lúc anh chỉ là một cậu nhóc, bà rất hối hận vì điều đó và chỉ mong được gặp lại Lạc Thư một lần. Bà sẽ xin lỗi vì những gì đã gây ra cho Lạc Thư và bù đắp cho anh những thiếu thốn mà anh phải trải qua. Hôm sau khi vừa mua đồ về thì Lạc Thư phải hối hận khi biết tin mẹ mình đã qua đời. Đến lúc này anh mới dám nắm tay bà lần cuối và rất buồn trước sự ra đi của bà. Sơ Giao cũng đã tìm tới bệnh viện, vừa nhìn thấy Sơ Giao, Lạc Thư đã ôm cô vào lòng. Sơ Giao chia sẻ nỗi buồn với Lạc Thư và động viên anh cố gắng vượt qua nỗi đau này. Tối đó cả hai cùng nhau trở về khiến bà mẹ rất vui mừng, giờ bà đã có thể ngủ ngon được rồi. Sau 2 ngày cuối cùng Lạc Thư cũng trở lại công ty khiến mọi người rất vui mừng. Đại Lạc cho Lạc Thư hay mấy ngày vừa rồi Sơ Giao rất lo lắng cho anh, không phải là sự quan tâm bình thường mà có gì đó vô cùng đặc biệt. Sau đó cả nhóm cùng thảo luận với nhà thiết kế logo cho sản phẩm mới. Anh này nói toàn những thứ trên trời làm cả đội của Lạc Thư ai cũng ngán ngẩm, kết thúc bài đó chả ai cũng toàn ngơ ngác. Nhưng anh này đã quay lại và nói một cách hết sức đơn giản khiến mọi người khá ưng ý. Cuối cùng cả nhóm cũng đi đến quyết định chốt đơn và hợp tác. Bên này Sơ Giao cùng Lăng Vũ đang thảo luận về các phần phải chuẩn bị cho lễ cưới của Lăng Vũ. Lăng Vũ cũng nhờ Sơ Giao làm phù dâu, tiện đây cô nhờ luôn Sơ Giao tìm giúp một phù rể. Năn nỉ mãi cuối cùng Sơ Giao cũng đành đồng ý giúp bạn mình. Tối đó về nhà Sơ Giao đã ngỏ lời nhờ Lạc Thư làm giúp phù rể trong lễ cưới. Sau một hồi năn nỉ thì Lạc Thư cũng nhận lời khiến Sơ Giao rất vui. Hôm sau Lạc Thư và Sơ Giao cùng đi thử đồ ở studio. Lăng Vũ phải thốt lên hai chị em đúng là một cặp trời sinh vì cả hai quá là hợp đôi luôn. Đột nhiên người bạn của Lăng Vũ gọi điện báo không thể đến tham dự lễ cưới được. Thế là đội phù dâu thiếu mất một người. Lăng Vũ nhờ Lạc Thư tìm giúp một cô gái làm phù dâu, không ai khác chính là cô bạn Tư Vực ở công ty. Anh tới công ty ngỏ lời với cô bạn để làm phù dâu trong lễ cưới. Cùng với đó là nhờ luôn Đại Lạc làm phù rể cho nó hợp đôi. Chuyển cảnh đến lễ cưới diễn ra vô cùng suôn sẻ trước sự chúc phúc của tất cả mọi người. Sau đó một phần trò chơi ghép đôi ai cũng vui vẻ ghép đôi thành công. Trong đó có Sơ Giao và anh bạn Hàn Tử Mạc. Lạc Thư thấy vậy thì cảm thấy buồn nên ra một góc đứng. Sơ Giao đến hỏi han thằng em tự kỷ của mình, hỏi về việc kết hôn thì Sơ Giao cho hay hiện tại cô cũng chưa có ý định lấy chồng, mà chỉ muốn tập trung phát triển sự nghiệp và lo cho gia đình. Về nhà tối hôm đó bố mẹ cũng ngỏ lời hỏi han tình hình yêu đương của hai chị em. Thấy chưa ai có tín hiệu gì, bố mẹ liền đề xuất tìm đối tượng xem mắt cho cả hai để mau chóng kết hôn. Nhưng hai chị em lập tức từ chối ngay. Chuyển cảnh tới công ty của Lạc Thư. Trang web của sản phẩm đã hoàn thành, giờ đây họ chỉ còn bước họp báo để ra mắt nữa là xong. Trưa hôm đó Sơ Giao có một buổi xem mắt với một anh trai tên Hà Tuấn, cô cũng rủ Lạc Thư tới để đỡ ngại. Hai chị em ngồi tìm hiểu đối tượng xem mắt một hồi để đoán trước tính cách của anh ta. Nhưng đến giờ thì anh ta lại nhắn không thể đến, thế là hai chị em bị cho leo cây trong buổi hẹn đầu tiên. Sau đó mọi người cùng tới tham dự hoạt động xem mắt kết đôi dành cho những người độc toàn thân do công ty váy cưới tổ chức. Trong lúc làm quen các đối tượng, Sơ Giao vô tình gặp được anh giai Hà Tuấn, người đã cho cô leo cây lúc nãy. Những ngày sau đó Hà Tuấn vẫn liên tục gọi điện cho Sơ Giao để mong được cô cho cơ hội hẹn hò, nhưng Sơ Giao khéo léo từ chối. Chuyển cảnh hôm sau Hà Tuấn rủ Sơ Giao đi đánh golf. Trùng hợp lại gặp Hàn Tử ở đây nên anh đã rủ cả hai chơi chung. Hà Tuấn đầu tiên tính mẽ với Sơ Giao nhưng vì tài năng kém quá nên bị Tử Mạc chiếm mất spotlight. Chuyển cảnh tới buổi triển lãm khoa học và nhóm của Lạc Thư cũng ở đây để ra mắt sản phẩm. Trước khi buổi lễ diễn ra, Lạc Thư dặn dò mọi người phải hết sức bình tĩnh. Tới màn ra mắt sản phẩm của nhóm Lạc Thư, anh đứng trước mọi người phát biểu về sản phẩm đồng hồ thông minh. Mọi người lần lượt trả lời những câu hỏi của phóng viên đưa ra một cách rất trôi chảy.
Chị quản lý của Sơ Giao cũng có cảm tình với nhóm của Lạc Thư và muốn dành cơ hội đầu tư. Bà chị này nhìn thấy Lạc Thư đẹp trai thì còn gấp đôi sự nhiệt tình và muốn hợp tác với anh ngay và luôn. Tối đó cả nhóm cùng đi ăn mừng vì Sơ thành công của buổi ra mắt sản phẩm. Tin tức sản phẩm của Lạc Thư được đưa lên TV nên bà mẹ ở nhà đã nhìn thấy. Nhưng anh lại giới thiệu bản thân là Lý Lạc Thư chứ không phải Sơ Thần nên bà mẹ lại bắt đầu lên cơn bệnh. Bà lập tức gọi điện cho Lạc Thư nói anh về nhà gấp. Vừa về nhà bà mẹ đã nhìn hai chị em với ánh mắt ngờ vực. Cả nhà lại cùng nhau phối hợp nói dối bà mẹ để bà tin rằng Sơ Thần của bà vẫn đang đi học. Và tin tức vừa rồi chỉ là anh vô tình xuất hiện với công trình nghiên cứu mà trường đang đầu tư. Bà mẹ rất tự hào vì Sơ Thần của bà đã đẹp trai lại còn giỏi giang thông minh, kèm đó là tinh tế, không uổng công bà mong đợi. Đêm đó hai chị em lại ngồi tâm sự với nhau. Sơ Giao vui mừng vì Lạc Thư đã trưởng thành và có trách nhiệm. Cô cũng cho hay sẽ nói với bên công ty đầu tư cho sản phẩm mới của Lạc Thư. Sáng hôm sau ở công ty, mọi người tất bật nghe điện từ những nhà đầu tư. Có vẻ như dự án của nhóm khoa học tâm ý đã gây được ấn tượng mạnh và thu hút được rất nhiều tổ chức muốn đầu tư. Phía công ty nhà họ Hàng cũng rất ấn tượng với bản báo cáo của công ty tâm ý, Hàn tổng cũng đồng ý sẽ cấp vốn nếu giành được dự án này. Sau đó cả nhóm của Lạc Thư bắt đầu gặp gỡ các nhà đầu tư để tìm ra người thích hợp đi đường dài. Nhưng tất cả đều không ai phù hợp cho đầu tư dự án này. Ngỡ tưởng là không còn ai nhưng khi gặp Sơ Giao thì cô vui mừng. Cô chính là nhà đầu tư cuối cùng của tâm ý. Lạc Thư gặp Hàn Tử Mạc để xem qua bản hợp đồng. Tử Mạc cũng hứa sẽ giới thiệu cụ thể với bố mình để cân đối đôi bên đều có lợi. Tuy nhiên một điều không thể ngờ, hai đồng nghiệp của Lạc Thư lại đem bán công nghệ cho người của Ngô tổng. Anh ta rất vui khi mọi thứ mà Lạc Thư chuẩn bị lại dễ dàng thuộc về anh ta. Bên này Tử Mạc tới công ty cố gắng thuyết phục bố nhận hợp tác với bên công ty tâm ý của Lạc Thư. Nói hết nước hết cái ông bố vẫn không đồng ý. Vì bản chất là dân kinh doanh nên ông đặt mục tiêu lợi nhuận lên hàng đầu. Đúng lúc này Sơ Giao đi vào nên Hàn tổng đã hỏi cô về sự am hiểu hạng mục của công ty tâm ý. Sơ Giao nói vô cùng trôi chảy vì đã có tìm hiểu trước và thành công lấy được cảm tình của Hàn tổng về dự án này. Ông đề nghị một buổi gặp mặt đôi bên để trao đổi thêm. Sơ Giao vui mừng về nhà thông báo ngay cho Lạc Thư biết buổi gặp gỡ trao đổi. Sáng hôm sau anh thông báo với mọi người dừng tìm kiếm nhà đầu tư. Vì anh đã chốt đơn được với phía công ty của Hàn tổng, đề xuất Đại Lạc sẽ đi cùng mình để gặp gỡ trao đổi với Hàn tổng. Hai người đến tư bản Long Tường của Hàn tổng để giới thiệu về dự án. Hàn tổng tỏ ra rất hồ hởi và nhanh chóng đi tới chốt đơn cho bản hợp đồng hợp tác này. Tối đó ba chị em vừa đi chợ về thì đã gặp ngay tên âm hồn bất tán Hà Tuấn đang ngồi với bà mẹ. Cả nhà cùng ngồi lại để nghe câu chuyện hắn ta kể. Khi đang tìm hiểu Sơ Giao rất suôn sẻ thì một tên họ Hàng nào đó đã xông ra kiếm chuyện rồi đánh hắn làm hắn ré ngang. Kể lể một hồi xong xuôi thì Hà Tuấn xin phép ra về, không dám ở lại làm tí rau tí bún với gia đình. Chuyển cảnh mấy ngày hôm sau, Hà Tuấn lại tới nhà chơi nhằm lấy le với bà mẹ. Bà mẹ thì cố gắng đẩy thuyền cho con gái với Hà Tuấn, còn Hà Tuấn thì ba hoa đủ thứ trên đời. Sau đó Hà Tuấn ở lại ăn mâm cơm nhỏ hạnh phúc to với gia đình Sơ Giao. Đã đi ăn trực rồi còn tỏ ra tự nhiên như ruồi, đã thế lại còn gắp đồ tùm lum cho mọi người làm ai cũng khó chịu. Ăn xong cả nhà cùng ra tiễn Hà Tuấn về. Ba mẹ lại đẩy thuyền muốn Sơ Giao tiễn Hà Tuấn, hắn lại luyên thuyên cái gì đó làm Sơ Giao ớn cả người. Vì để xử lý tên Hà Tuấn này, Tử Mạc đã nhờ cô trợ lý đặt một hợp đồng bảo hiểm lớn từ chỗ hắn ta. Và để hắn là người đại diện vì là hợp đồng lớn nên sếp tổng của Hà Tuấn đích thân tới để trao đổi. Khi Hà Tuấn gặp Tử Mạc, hắn ta vô cùng bất ngờ, vì không ngờ anh lại là ông chủ nhỏ của tập đoàn Long Tường này. Tử Mạc liên tục cà khịa Hà Tuấn và ông sếp khiến ông ta vô cùng tức giận. Hà Tuấn thì thề thốt sẽ cố gắng ký được bản hợp đồng bảo hiểm này. Thế là cả chiều hôm đó hắn lẽo đẽo theo chân Tử Mạc tới phòng tập gym. Nhưng cơ hội anh hành cho Hà Tuấn như con, còn ăn trọn một cú đấm khiến Hà Tuấn xây sẩm. Hôm sau khi ký hợp đồng bảo hiểm, Tử Mạc đã bắt bẻ lỗi. Bản hợp đồng từ 2 triệu xuống 20.000 khiến Hà Tuấn chết lặng. Quả này về lãnh đạo chửi cho to đầu mất. Tử Mạc gọi Lạc Thư đến để xử lý nốt. Anh chấp nhận bản hợp đồng của Hà Tuấn với giá 1 triệu nhân dân tệ, nhưng với một điều kiện là Hà Tuấn phải tránh xa chị gái anh ra. Hà Tuấn không còn cách nào khác là phải đồng ý, vậy là mọi chuyện kết thúc êm đẹp. Tuy nhiên hợp đồng ký kết hợp tác cấp vốn cho công ty của Lạc Thư thì vẫn đang trong giai đoạn thử thách. Chủ tịch Hàn thì vẫn đang lưỡng lự trong việc này. Chuyển cảnh hôm đó, Sơ Giao và chị quản lý đi kiểm tra hạng mục công trình xây dựng do phía tập đoàn Long Tường làm thầu. Vì bất mãn với chế độ của tập đoàn Long Tường mà ông chủ thầu đã dẫn Sơ Giao lên tầng cao để cảm nhận sự khổ cực, lại còn trút hết cơn giận vào cô gái bé nhỏ. Chị quản lý thấy vậy thì liền gọi điện cho Tử Mạc tới để trợ giúp đối phó. Lập tức Tử Mạc có mặt thấy Sơ Giao đang gặp nguy hiểm, anh liền xông lên và thế là hai bên xảy ra xô xát và bị thương. Nhưng mọi việc cũng được nhanh chóng giải quyết êm xuôi. Sơ Giao đưa Tử Mạc tới bệnh viện để xử lý vết thương. Ở đây hai người chứng kiến cảnh nhiều trường hợp khó khăn bị người nhà bỏ rơi. Sơ Giao cũng kể về một lần em trai Sơ Thần nằm viện thiếu tiền, nhưng đã có một người thanh toán toàn bộ viện phí. Cô không rõ đó là ai nhưng rất muốn gặp lại để cảm ơn. Tử Mạc tối đó về nhà trong bộ dạng nhếch nhác thì nghe được tin bố mình có bạn thân ở bệnh viện. Thế là anh lập tức tới để gặp ông trưởng khoa đó và nhờ kiểm tra thông tin bệnh án của Sơ Thần năm xưa. Sau một hồi rà soát thì cũng lấy được địa chỉ của người y tá thu tiền năm đó. Anh tới tìm bà y tá đã nghỉ hưu, hỏi thăm về người bệnh nhân tên Sơ Thần và hỏi xem bà có nhớ ai là người trả viện phí năm đó không. Bà ấy cũng nhớ ra và ấn tượng mạnh vì người đó lại là một đứa bé làm Tử Mạc khá bất ngờ. Khi nhìn kỹ lại bức ảnh gia đình thì bà y tá phát hiện ra chính Lạc Thư là cậu bé năm đó đã tới nộp tiền viện phí. Bên này Lạc Thư và Đại Lạc có một cuộc tâm sự mỏng.
Biết nỗi lòng của Lạc Thư đang có tình cảm với Sơ Giao nên Đại Lạc khuyên anh hãy thổ lộ ra điều đó. Lạc Thư là một người rất quả quyết trong công việc, nhưng đối diện với chuyện tình cảm thì anh không biết phải xử lý ra sao. Chuyển cảnh Tử Mạc tìm tới Lạc Thư để xác nhận chuyện đóng viện phí năm đó. Và quả đúng là Lạc Thư đã làm vậy, thì ra trước khi mẹ anh bỏ đi đã để lại một khoản tiền là 50.000 nhân dân tệ. Nhưng vì người bạn thân Sơ Thần đang gặp nạn nên Lạc Thư không ngần ngại mà dùng số tiền đó để lo viện phí cho Sơ Thần. Lạc Thư vẫn muốn giữ kín chuyện này và mong Tử Mạc sẽ giúp mình điều đó. Sau đó Tử Mạc gặp Sơ Giao và kể về chuyện đã điều tra giúp cô người đóng viện phí năm đó, nhưng anh đã hứa với người ta không được tiết lộ danh tính. Sơ Giao nghe xong thì rất cảm kích vì Tử Mạc đã không ngại khó mà giúp đỡ cô. Tử Mạc còn kể ra những điều mà Sơ Giao thích cũng như những thứ cô ghét. Có lẽ anh ta phải yêu thích Sơ Giao rất nhiều nên mọi thứ về cô anh đều ghi nhớ hết. Nhưng cơ hội Tử Mạc đã tỏ tình và trái tim Sơ Giao lần này đã có rung động nên đồng ý làm bạn gái của anh luôn. Khi đưa Sơ Giao về nhà, cả hai đã có một pha tình tứ. Cảnh này đúng lúc đập vào mắt Lạc Thư làm anh đứng hình mất nhiều giây. Sơ Giao cũng cho Lạc Thư biết hai người họ đang trong giai đoạn hẹn hò. Nghe xong Lạc Thư như chớt trong lòng một ít. Bên này Tử Mạc vui mừng tới nhà vợ chồng Lăng Vũ khoe chuyện vui ngày hôm nay mà anh có được. Thế là hai vợ chồng Lăng Vũ được ngồi nghe về màn tỏ tình chân thành của Tử Mạc với Sơ Giao. Lăng Vũ xúc động quá còn đòi anh chồng phải tỏ tình lại với mình cho nó giống với Tử Mạc. Tử Mạc tiếp tục trở về nhà khoe chuyện vui này với bố mẹ rằng đã tán đổ được Sơ Giao và ông bà chuẩn bị trầu cau xính lễ đi. Thấy anh con trai mình vẫn ham chơi lêu lổng chưa làm gì ra hồn nên Hàn tổng muốn anh phải đi học thêm một lớp kinh tế để sau này có thể tiếp quản công ty thay ông. Sau một hồi đắn đo thương lượng thì Tử Mạc cũng đành phải đồng ý vì tương lai con trẻ. Chuyển cảnh ở công ty Tâm Ý, mọi người đang rất hoang mang khi mẫu sản phẩm cầu bọn họ lại bị công ty của Ngô Á Quân sao chép một cách rất tinh vi. Chắc hẳn bọn họ đã có kế hoạch từ trước mà giờ đây công ty của Lạc Thư chẳng thể làm gì được. Lạc Thư lập tức gọi điện cho Ngô Á Quân để chất vấn, nhưng cay cú thay anh lại bị hắn mỉa mai lại bản chất là một con cáo già lắm mưu mô. Hắn đã khiến Lạc Thư cay mà không nói lên lời. Nghe xong cuộc điện thoại đó, Lạc Thư nhận ra ngay mọi thông tin bị lộ đều là do tên Ngô Á Quân đó sắp đặt và đánh cắp. Sơ Giao ở công ty cũng nghe được tin bản thiết kế sản phẩm của công ty Tâm Ý đã bị lộ. Mọi người còn bàn tán rằng Tâm Ý chơi bài hay mang bán thiết kế kỹ thuật cho hai bên để trục lợi bất chính. Một cuộc họp ở tập đoàn Long Tường mở ra nhằm tuyên bố sẽ chấm dứt hợp tác đầu tư cho Tâm Ý trên tất cả các phương diện. Cuối cuộc họp, Sơ Giao cố gắng thuyết phục chủ tịch Hàn suy nghĩ lại về quyết định, nhưng ông kiên quyết từ chối. Vì thương trường như chiến trường không thể để cảm xúc lấn át được lý trí. Tử Mạc biết tin hợp tác với Tâm Ý đã chấm dứt thì liền tới năn nỉ bố mình cho bên đó một cơ hội. Vì Lạc Thư là em vợ tương lai của anh nhưng Hàn tổng nhất quyết từ chối. Cứ làm như Tử Mạc thì chả mấy mà công ty Long Tường này của ông phá sản mất. Quá giận vì không thể thương lượng được nữa nên Tử Mạc bỏ đi luôn. Bên này các thành viên của công ty Tâm Ý vì để có được nguồn vốn đầu tư nên đã không ngần ngại chia nhau đi tìm các cá mập và mong được sự giúp đỡ từ những tai to mặt bự. Nhưng tiếc thay ai cũng từ chối dự án này của bọn họ một cách phũ phàng. Tối đó trở về công ty trong sự thất bại khiến ai cũng buồn bã. Biết mọi người đã vất vả vì công ty nên Lạc Thư mời tất cả ở lại cùng nhau ăn cơm. Anh cũng động viên mọi người vì dù sao tất cả cũng đã rất cố gắng rồi. Hôm sau Đại Lạc bất ngờ nhận được cuộc gọi gặp gỡ đầu tư của một tập đoàn tên Long Thiên. Ngay lập tức Đại Lạc và Lạc Thư đến tập đoàn đó để gặp nhà đầu tư. Thì ra đây là anh Thiện và là một người quen của Lạc Thư, có đam mê xe mô tô từ khi còn rất trẻ. Cả hai vui mừng nhận ra nhau. Anh Thiện nhận ra điểm khó mà Tâm Ý đang vướng phải, đó là đối đầu với một công ty quá lớn về sự hậu thuẫn, nhưng thấy được sự quyết tâm của Lạc Thư thì anh cũng khá ưng ý. Vì cốt lõi nằm ở con người chứ không phải là sản phẩm. Ở đây Lạc Thư còn gặp lại Đan Đan, một người bạn thổi nhỏ thích chơi đàn, và giờ cô đang rất nổi tiếng nhờ tài năng của mình. Sau đó anh Thiện cũng kể cho em gái về quá khứ, cách mà anh quen được Sơ Thần và Lạc Thư. Anh đã nhờ hai đứa nhỏ trông xe cho mình để đi mua sách. Một lúc sau có đám trẻ trâu xóm đi tới đòi chụp ảnh và đi xe của anh Thiện. Lạc Thư và Sơ Thần có trách nhiệm cao nên ra sức cản đám trẻ trâu đó lại, nhưng vì quá nhỏ nên cả hai bị bọn chúng tẩn trong một trận. Anh Thiện về tới nơi thấy vậy thì một mình cân hết cả đám và gọi mấy thằng nhói đầu bờ rẻ rờ. Đang đánh nhau hăng thì cảnh sát khu vực tới làm cả lũ chạy toán loạn. Anh Thiện hăng máu lấy xe của một thằng trong đó truy cùng diệt tận. Cả lũ lại xảy ra trận giao tranh lần nữa, nhưng cảnh sát đã kịp tới nơi áp giải tất cả về đồn. Sơ Thần và Lạc Thư thì vẫn ở lại trong xe, nhớ ra mọi người sẽ bị bắt về đồn cảnh sát nơi bố Sơ Thần làm việc, nên hai đứa nhóc đã dắt xe của anh Thiện tới đó để chờ anh ra trả xe. Chờ đến đêm không thấy anh đâu nên Sơ Thần về nhà trước. Lạc Thư có trách nhiệm cao nên ở lại chờ anh Thiện tới sáng. Anh rất cảm kích vì hành động này của Sơ Thần và Lạc Thư. Cũng từ đó mà anh ấn tượng mạnh với phong cách và bản lĩnh của Lạc Thư. Anh cũng đồng ý với em gái Đan Đan là sẽ giúp đỡ Lạc Thư hết mình trong vụ này. Chuyển cảnh tối hôm đó mọi người tới tham dự buổi hòa nhạc của Đan Đan tổ chức. Lạc Thư còn cẩn thận chuẩn bị một bó hoa rất to để tặng Đan Đan. Sau đó Đan Đan dạng người xuất hiện trên sân khấu và thể hiện màn solo đàn vĩ cầm vô cùng đặc sắc. Nhân sự kiện này Đan Đan còn đích thân thể hiện một bản hòa tấu mới do chính cô sáng tác để tặng cho nhóm Tâm Ý của Lạc Thư. Vì sự nhiệt huyết và tích cực của mọi người, cả nhóm rất cảm kích vì sự tốt bụng này của Đan Đan. Như vậy là Tâm Ý đã tiết kiệm được kha khá chi phí marketing nhờ vào các mối quan hệ. Về nhà anh Thiện rất vui vì cô em gái mình trông thế lại có tầm nhìn khá xa và rất biết tận dụng cơ hội kinh doanh giúp cho công ty Tâm Ý. Tối đó Tử Mạc gọi điện cho Sơ Giao rủ cô đi chơi một chuyến đi đông người.
Vì thấy cô suốt ngày cắm đầu vào công việc, Tử Mạc còn rủ thêm cả nhóm Lạc Thư đi cùng, vì biết Lạc Thư gần đây đang có quen một cô bạn học tên Đan Đan và muốn đẩy thuyền cho họ. Sơ Giao sang hỏi thăm Lạc Thư về cô bạn gái anh mới quen, nhưng thanh niên ngại ngùng phủ nhận. Mẹ nghe thấy vậy thì cũng hùa theo đẩy thuyền cho con trai với cô bạn Đan Đan đó, khuyến khích anh nên đi chơi để phát triển thêm tình cảm với Đan Đan, vì bà cũng khá là ưng cô gái đó. Thế là tối hôm đó cả nhóm cùng nhau tụ tập một bữa, mọi người lần lượt giới thiệu về bản thân và ai cũng ấn tượng với cô gái Đan Đan tài năng này. Trong bữa liên hoan đó, Sơ Giao và Tử Mạc để thể hiện tình cảm trước mặt mọi người. Lạc Thư nhìn thấy cảnh đó thì lập tức bỏ đi, Đan Đan đuổi theo để hỏi han và muốn biết Lạc Thư có chút cảm tình gì với mình không. Nhưng ông thần này lại chẳng nói gì, mặt cứ lạnh ngắt. Chuyển cảnh ở công ty Long Tường, mọi người đã biết Sơ Giao là bạn gái của tổng giám đốc Tử Mạc nên ra sức nịnh nọt cô. Sơ Giao rất giận Tử Mạc vì chuyện này sẽ ảnh hưởng đến cô trong công việc. Hai người đang tranh cãi thì mẹ Sơ Giao đi tới hỏi thăm. Thế là cô đành phải nói dối với mẹ rằng Tử Mạc đây chính là Lạc Thư, bạn thân của Sơ Thần. Bà thấy người quen nên liền rủ anh vào nhà dùng bữa cơm thân mật với gia đình. Khi bà giới thiệu anh là Lạc Thư, ai cũng bất ngờ. Hai bố con Sơ Giao họp lại, thôi thì đằng nào cũng nói dối rồi, bây giờ phải phối hợp diễn nốt cho trọn vẹn câu chuyện. Vậy là trưa hôm đó Tử Mạc dưới danh nghĩa là Lạc Thư ăn một bữa cơm đầy gượng gạo với gia đình nhà Sơ Giao. Cũng may là mọi người diễn tốt nên bà mẹ không phát hiện ra. Tối đó tiễn Tử Mạc ra về, anh rất không hài lòng khi bị nói dối danh tính như vậy. Nhưng vì để giúp bạn gái nên Tử Mạc cũng đành chấp nhận để cô vui lòng. Vì dù sao anh giờ đây dưới danh xưng Lạc Thư, anh có thể tới nhà thăm cô một cách thoải mái. Nói xong cả hai ôm nhau tạm biệt rồi ai về nhà nấy. Sáng hôm sau Tử Mạc tới nhà của Lăng Vũ để than phiền về chuyện bị bà mẹ nhận nhầm là Lạc Thư, không biết phải xử trí ra sao. Thì Lăng Vũ khuyên anh tới đâu hay tới đó cố gắng diễn tròn vai. Thứ nhất là để giúp mẹ Sơ Giao chữa chấn thương tâm lý, rồi sau đó sẽ dần dần công khai chuyện tình cảm sau cũng được. Thế là Tử Mạc liền tay xách nách mang đến nhà Sơ Giao rất nhiều đồ đạc, quả cáp. Thấy bà mẹ có vẻ đói nên anh đã đích thân vào bếp nấu nướng, nhưng một tay công tử bột như anh chưa từng biết nấu ăn là gì, nên lóng ngóng trong bếp mãi mà không xong, lại còn làm khói bay đầy nhà và lửa bùng lên trong bếp. Bà mẹ thấy vậy thì lại đổ bệnh, cũng may mọi người về kịp thời trấn an bà mẹ. Tử Mạc vô cùng áy náy vì hành động này. Sơ Giao trách anh và nói sau này không cần anh phải đến nữa. Nghe những lời đau lòng đó làm Tử Mạc vô cùng buồn bã. Lạc Thư ở trên nhà đọc được những lời nhắn của Tử Mạc để lại thì hiểu ra anh cũng chỉ muốn giúp đỡ mọi người. Sáng hôm sau Lạc Thư gặp Tử Mạc để nói chuyện. Anh không trách Tử Mạc mà còn dặn dò những điều cần lưu ý khi ở nhà mình để tránh làm ảnh hưởng đến bệnh tình của bà mẹ. Chuyển cảnh Hàn Tổng gặp mặt Ngô Á Quân để bàn bạc về chuyện hợp tác đầu tư trong dự án sắp tới. Hàn Tổng đưa ra điều kiện sẽ đầu tư 60 củ khoai để chiếm 10% cổ phần dự án, kèm theo đó là 5% cho cá nhân ông ta, để ông có thể kiếm tí màu khi về già. Hàn Tổng còn e rằng không đồng ý nhanh là ông sẽ hợp tác với bên Tâm Ý làm Ngô Á Quân rén ngang, và đành phải chấp nhận hai điều kiện đó của Hàn Tổng. Bên này Sơ Giao trở về thì thấy Tử Mạc lại tới nhà mình, lo sợ anh ta sẽ làm ảnh hưởng tới bà mẹ. Lạc Thư đã sắp xếp ổn thỏa mọi thứ, cái gì cần lưu ý anh cũng đã dặn dò cẩn thận nên Sơ Giao cũng yên tâm hơn phần nào. Hôm đó Đan Đan bất ngờ tới thăm nhà Lạc Thư, bà mẹ rất vui khi thấy cô và còn đón tiếp rất nhiệt tình. Bà hỏi han tình hình gia đình Đan Đan và cô cũng buột miệng nói ra luôn. Lạc Thư phải lôi cô đi chỗ khác để tránh làm lộ mọi chuyện. Sau khi giải thích rõ ràng thì Đan Đan cũng hiểu ra và cảm thấy khâm phục Lạc Thư. Khi phải đóng giả và sống một cuộc đời khác, anh không ngần ngại việc này và đặt quyết tâm sẽ bảo vệ gia đình này dù có thể nào đi nữa. Chuyển cảnh tối đó Tử Mạc tìm Lạc Thư để uống rượu và chút bầu tâm sự. Anh đang không hiểu lý do mà Sơ Giao cứ mãi không hài lòng với mình. Lạc Thư cho hay mặc dù Tử Mạc rất tốt nhưng cách thể hiện của anh hơi lố nên Sơ Giao sẽ không thích. Vì thân anh là đại thiếu gia của Long Tường, còn Sơ Giao thì chỉ muốn dựa vào thực lực của mình để phấn đấu, không muốn ai bàn tán dị nghị. Tiện đây Lạc Thư cũng nhờ Tử Mạc hỗ trợ anh dự án đánh giá thị trường. Hôm sau Tử Mạc gặp Sơ Giao và xin lỗi cô về những chuyện đã gây ra. Anh cũng khoe rằng từ nay sẽ tập trung vào công việc vì Lạc Thư vừa nhờ anh làm một dự án vô cùng xịn sò. Sơ Giao cũng rất vui vì Tử Mạc đã trưởng thành và biết suy nghĩ hơn. Ngày hôm đó server của công ty Tâm Ý và công ty của Ngô Á Quân đều bị sập do tốc độ truyền tải thấp dẫn tới ứng dụng bị tự động đăng xuất liên tục. Nhóm Lạc Thư tích cực sửa lỗi và viết lại cách tính toán các đoạn mã. Đột nhiên Đại Lạc nghĩ ra một ý tưởng, đó là viết lại cách tính toán để đẩy nhanh tốc độ truyền tải cho ứng dụng và đã thành công. Còn phía bên này đội IT của Ngô Á Quân thì chịu chốt với đoạn mã vì là đồ ăn cắp thì làm sao mà hiểu được giá trị cốt lõi. Tên nhân viên còn đề xuất vài ý tưởng ngáo đá làm Ngô Á Quân vô cùng bực mình vì nuôi phải đội IT toàn là báo thủ vô dụng. Hôm sau ở công ty Tâm Ý, mẫu vòng tay mới đã được thiết kế bởi Đại Lạc. Lạc Thư rất vui vì điều này và muốn mang mẫu thử nghiệm này cho Sơ Giao xem đầu tiên. Nhưng khi về nhà anh lại bất ngờ khi thấy Sơ Giao và Tử Mạc ở đây với một thái độ vô cùng nghiêm túc. Thì ra hai người chính thức công bố chuyện yêu đương hẹn hò với bố mẹ. Hai ông bà nghe vậy thì lấy làm mừng rỡ cho đôi con trẻ. Nhưng Lạc Thư thì lại vô cùng buồn bã không nói lên lời. Tử Mạc cũng hẹn sẽ tổ chức một buổi gặp gỡ bố mẹ hai bên gia đình. Bà mẹ chợt nhớ ra rằng Lạc Thư mà bà biết bố đã mất lâu rồi. Cơ mà cũng may Lạc Thư thật đã chữa cháy cho pha đó nên bà mẹ không có nghi ngờ gì. Chuyển cảnh tại công ty của Ngô Á Quân, tay nhân viên IT thông báo lỗi đăng xuất đã được sửa thành công. Ngay lập tức Ngô Á Quân đắc ý cho dự án của hắn trở lại đường đua để chiến đấu với nhóm của Lạc Thư.
Ở công ty Tâm Ý thấy ứng dụng của Ngô Á Quân đã được khắc phục thì vô cùng hoang mang, không hiểu tại sao hắn lại sửa được. Lạc Thư bắt buộc phải có phương án khác để cứu vớt dự án tung ra sản phẩm trong thời gian tới. Lão Thư tới gặp anh Thiện để xin kéo dài thời gian ra mắt sản phẩm. Vì hiện tại phía công ty của Ngô Á Quân đã đuổi kịp tiến độ rồi, nhưng anh Thiện không hài lòng chút nào. Vì kéo dài như này sẽ tốn rất nhiều tiền và các cổ đông thì đã mất hết kiên nhẫn rồi. Trở lại công ty, nhóm phát triển sản phẩm giờ nhận ra một vấn đề, đó là vòng tay khi đeo sẽ tạo ra khó khăn trong một số bài tập liên quan đến cổ tay của người sử dụng. Sau một hồi bàn bạc, Lạc Thư quyết định sửa sản phẩm từ vòng tay trở thành vòng cổ. Nhóm cho thử sản phẩm đó lên 2 vận động viên để kiểm tra số liệu so sánh. Kết quả trả về cho thấy vòng tay và vòng cổ đều đạt độ chính xác như nhau, nên bước đầu đã có sự thành công. Tuy nhiên ở bên này công ty Long Tường, Sơ Giao bất ngờ nhận được bản kế hoạch phát triển sản phẩm của công ty Phi Dực thuộc tập đoàn của Ngô Á Quân. Nó có sản phẩm nổi bật giống hệt với sản phẩm của Lạc Thư đang phát triển. Cô nghi ngờ đã có sự sao chép nên tới công ty Tâm Ý để hỏi. Nhưng cô bạn tư vực đã giải thích cặn kẽ, sản phẩm này toàn bộ đều là do Lạc Thư dày công nghiên cứu và đặt hết tâm huyết vào nó. Anh làm là để giúp mẹ mình theo dõi bệnh tình và giờ đây là để tưởng nhớ đến người bạn đã khuất. Sơ Thần tối đó về nhà, Lạc Thư được Sơ Giao cho hay bản thân đã hiểu nhầm, ngỡ tưởng anh sao chép ý tưởng của công ty Phi Dực. Nghi ngờ trong nhóm có nội gián bán thông tin cho đối thủ nên Lạc Thư cần tìm ra kẻ đó ngay lập tức. Sơ Giao cũng nghi ngờ là do Tử Mạc đã không may nói ra bí mật sản phẩm với bố mình, nên cô dò hỏi anh, nhưng giữa Tử Mạc và bố nói chuyện với nhau không quá 5 từ nên không có chuyện anh tiết lộ cho ông ấy biết được. Tử Mạc khó chịu tìm anh bạn thân để giải bày, thì được anh ấy cho hay rằng Sơ Giao đang giúp điều tra nội gián đã bán thông tin sản phẩm cho phía đối thủ. Ngay hôm sau, Tử Mạc đã tới công ty Tâm Ý để giúp Lạc Thư tìm ra tên nội gián đó. Lúc này Lạc Thư mới cho mọi người hay, ý tưởng thay đổi sản phẩm thành vòng cổ của bọn họ đã bị bên công ty Phi Dực biết là sao chép một mẫu giống y nguyên. Như thế chuyện cơ mật này bị lộ chắc hẳn đã có người đã bán đứng công ty. Thế là mọi người bắt đầu nghi ngờ và đổ lỗi cho nhau. Cuối cùng thì chẳng tìm được ai vì ai cũng có chứng cứ ngoại phạm, vì đã sắp đến ngày ra mắt sản phẩm liền. Lạc Thư đã đến trao đổi với công ty Long Tường nhằm thu hút vốn đầu tư, vì sản phẩm mới của anh sẽ có tiềm năng phát triển trên thị trường. Sơ Giao trong lúc học có để ý thấy bà chị Kỳ Dịch đã thu âm lại toàn bộ cuộc nói chuyện. Sau đó chị ta ra nhà vệ sinh báo tin cho Ngô Ái Quân bên công ty Phi Dực. Toàn bộ cảnh này đã bị Sơ Giao nhìn thấy hết. Sau đó Lạc Thư về công ty báo tình hình hợp tác với bên Long Tường cho các thành viên, còn cẩn thận mời mọi người tới nhà hàng để ăn mừng thành công. Sơ Giao đang làm việc thì Tử Mạc đến rủ đi ăn tối, nhưng cô lại giả vờ quên và nói bận đi giải quyết công việc. Thế là Tử Mạc tức tối rủ luôn chị trợ lý kia đi cho đủ mâm. Tới nhà hàng anh mượn rượu giải sầu vì bị Sơ Giao cho ăn quả bơ. Suốt ngày anh còn nói bóng gió về việc bố anh ta đang lên kế hoạch phá vỡ nội bộ công ty Tâm Ý của Lạc Thư. Chị trợ lý Kỳ Dịch kia nghe xong thì tưởng bở hùa theo, nói sẽ giúp một tay để làm việc đó, nhưng đâu ngờ lại đang mắc mưu của Tử Mạc. Sau khi đã có được thông tin Kỳ Dịch xin phép về trước, lúc này Sơ Giao mới ra mặt và đây toàn bộ là kế hoạch của cô và Tử Mạc. Trước đó Sơ Giao khi phát hiện Kỳ Dịch báo tin cho Ngô Á Quân thì đã gọi điện nói cho Lạc Thư sự nghi ngờ của mình. Thế là ba người đã cùng nhau lên một kế hoạch vạch mặt. Ở nhà hàng bên này, Lạc Thư cùng các thành viên nhóm cũng đang ăn tiệc và không ai được phép sử dụng điện thoại. Trong cuộc nhậu đó đang vui vẻ thì điện thoại của anh bạn Hoa Dương đổ chuông. Người gọi không ai khác là chị trợ lý Kỳ Dịch. Khi bắt máy, Kỳ Dịch đã tuôn một tràng các bí mật bán đứng khiến mọi người chỉ biết lặng thinh lắng nghe. Thì ra trước đó Hoa Dương đã lén lút bán thông tin cho Kỳ Dịch và công ty Phi Dực với một số tiền là 200 vạn. Đến lúc này mọi người mới nhận ra kẻ nội gián chính là Hoa Dương. Anh ta lúc này tức giận đứng lên chửi bới và đổ lỗi cho Đại Lạc vì đã nhảy vào cướp công của anh ta trong dự án. Đại Lạc cũng không vừa mà đứng dậy nói, đây là công sức của toàn bộ thành viên chứ Hoa Dương không có quyền gì mà bán thông tin như vậy. Cả hai túm cổ định giải quyết mâu thuẫn nhưng Lạc Thư đã ngăn lại, lạnh lùng đuổi Hoa Dương đi cho khuất mắt. Chuyển cảnh ngày hôm sau, ở Tâm Ý bất ngờ nhận được đơn kiện của Ngô Á Quân. Hắn ta kiện công ty của họ đã ăn cắp sáng chế sản phẩm vòng cổ. Đại Lạc đề xuất ý kiến sẽ về tổng công ty xã hội để nhờ một số người bạn tìm hộ chứng cứ. Nếu có đủ bằng chứng sẽ tạo được thế chủ động và kiện ngược lại công ty Phi Dực của Ngô Á Quân. Sau một hồi đắn đo thì Lạc Thư cũng đồng ý với phương án này. Còn phía Ngô Á Quân, hắn ta đã trực tiếp đến công ty Long Tường để gặp Hàn tổng. Bơm đều về chuyện hợp tác với Lạc Thư sẽ không có lợi, chi bằng chấm dứt từ sớm để tránh hậu quả về sau. Nhưng Hàn tổng lấy lý do rằng phải trao đổi lại với phía hội đồng rồi mới đi đến quyết định được. Hôm sau, Sơ Giao gọi cho Lạc Thư thông báo đơn xin đầu tư của bọn họ đã bị Long Tường phủ quyết và đổi hướng sang hợp tác đầu tư cho công ty của Ngô Á Quân. Bên phía công ty của anh Thiện cũng không khả quan mấy. Khi nghe tin sản phẩm của Tâm Ý dính đến đạo nhái, hội đồng quản trị ngay lập tức cắt đầu tư và chấm dứt hợp tác. Lạc Thư và các thành viên khi biết tin bị cắt hết khoản đầu tư thì vô cùng buồn bã và lo lắng. Trở về công ty tư vực cố liên hệ lại với những nhà đầu tư khác nhưng tất cả đều từ chối, vì họ thấy Tâm Ý giờ đây quá nhiều rủi ro. Còn bên này công ty Long Tường, Hàn tổng đã công bố quyết định đưa Sơ Giao lên làm phó tổng giám đốc phòng kế hoạch kinh doanh. Tuy nhiên lại chấm dứt toàn bộ nguồn đầu tư cho công ty Tâm Ý của Lạc Thư. Hàn tổng còn đề xuất tìm cách mua lại công ty Tâm Ý với giá thấp và để cho Sơ Giao đảm nhiệm. Chuyện này đưa Sơ Giao vào một thế khó khiến cô từ chối cũng không được mà nhận làm cũng không xong. Sơ Giao mang bản hợp đồng thu mua công ty đến cho Lạc Thư. Con số đưa ra là 500 vạn khiến ai cũng chán nản vì bị tụt sốc trầm trọng. Hai anh bạn thì có vẻ muốn chấp nhận sự thật nhưng cô bạn tư vực thì không đồng ý.
động viên mọi người cố gắng gượng chờ kết quả từ phía Đại Lạc đang đi tìm bằng chứng. Sơ Giao về báo cáo lại với Hàn tổng rằng phía Tâm Ý từ chối bán công ty. Hàn tổng không hài lòng với điều này và yêu cầu Sơ Giao phải giải quyết nó trong vòng 1 tháng. Tử Mạc hay tin liền tìm tới Lạc Thư khuyên anh nên chấp nhận cái giá đó mà bán công ty để khởi nghiệp lại từ đầu. Nhưng Lạc Thư nhất quyết từ chối vì anh còn tâm nguyện chưa hoàn thành. Tử Mạc cũng cho hay Sơ Giao là người phụ trách việc thu mua này. Nếu không thành công chắc chắn cô sẽ bị công ty Long Tường đuổi việc. Thế là hôm sau Lạc Thư đã đến đưa cho Hàn tổng bản hợp đồng mua bán công ty. Tâm ý của anh Hàn tổng có vẻ rất vui vì điều này. Sơ Giao thì không hề vui chút nào, nhưng ý Lạc Thư đã quyết thì cô cũng không thể làm được gì hơn. Xong việc Lạc Thư cũng gọi điện cho các thành viên thông báo giải tán công ty ai về nhà nấy. Bố mẹ thấy Lạc Thư buồn thì bán tín bán nghi, không biết đã có chuyện gì xảy ra. Ông bố liền gọi điện cho Sơ Giao để hỏi thì biết được việc Lạc Thư thất bại và đã bán công ty. Tối đó hai bố con đã có một cuộc tâm sự mỏng về nhân sinh quan. Ông an ủi động viên Lạc Thư để tiếp thêm cho anh nguồn động lực. Hôm sau Tử Mạc gặp Lạc Thư khuyên anh hãy từ bỏ công ty, hãy trở thành Lạc Thư thật sự chứ không phải giả danh Sơ Thần nữa. Còn việc chăm lo cho gia đình Sơ Diện thì hãy cứ yên tâm giao cho Tử Mạc đây. Ngay sau đó Lạc Thư bắt đầu lại công việc và cùng Tư Vực đi thuê một căn nhà mở để mở văn phòng. Anh về nhà xin phép bố mẹ ra ở riêng, nói dối mẹ là chuyển đến trường ở để chuẩn bị cho kỳ thi. Bố và Sơ Giao cũng kết hợp để nói với bà mẹ giúp Lạc Thư có được sự đồng ý chuyển ra ngoài ở. Hôm sau cả nhà cùng chuẩn bị đồ đạc. Sau đó tiễn Lạc Thư lên đường nhập học, tiếp đó anh tới nhà mới của mình để bắt đầu một cuộc sống mới. Nhưng nhà mới này cũng chỉ cách nhà cũ một con đường để giúp Lạc Thư tiện theo dõi chăm sóc bố mẹ. Chuyển cảnh Tư Vực tới Bắc Kinh để tìm Đại Lạc. Một phần vì lo lắng cho anh, Đại Lạc đã tìm hiểu được. Sau khi Ngô Á Quân có được thông tin sản phẩm đã ngay lập tức lên kế hoạch sản xuất mẫu y như vậy. Nhưng tiếc thay chứng cứ số liệu anh vẫn chưa thể lấy được, bắt buộc cả nhóm phải lên một kế hoạch tỉ mỉ hơn nhằm lấy lại bản quyền sáng chế sản phẩm đó. Sơ Giao ở nhà lo lắng cho Lạc Thư nên đã tới trường để thăm anh. Nhưng bà quản lý ký túc xá cho hay rằng anh đã nghỉ học từ rất lâu rồi. Cô liền gọi điện hẹn gặp Lạc Thư thì mới biết anh đã dọn ra ngoài ở. Biết Lạc Thư ở ngoài một mình vất vả nên Sơ Giao đã nhờ Đan Đan qua chăm sóc cho anh. Đan Đan tìm được đến nhà mới của Lạc Thư cùng với rất nhiều đồ ăn. Những ngày sau đó Đan Đan liên tục đến và mua rất nhiều đồ cũng như nấu ăn cho Lạc Thư, vì biết anh sẽ không thể tự chăm sóc cho bản thân mình được. Tuy nhiên cô lại nấu mì với trứng gà, Lạc Thư ăn xong thế là lên cơn dị ứng. Sơ Giao đang đi siêu thị với Tử Mạc thì nghe tin từ Đan Đan. Cô lập tức tới bệnh viện vì Lạc Thư dị ứng với trứng nên phải cấp cứu. Cũng may bác sĩ cho hay Lạc Thư không sao và chỉ cần nghỉ ngơi là sẽ ổn. Sáng hôm sau Lạc Thư tỉnh dậy thì thấy Đan Đan ngủ gục bên cạnh. Anh rất cảm kích vì Đan Đan đã chăm sóc mình. Còn cô thì đang cảm thấy rất áy náy vì đã gây nguy hiểm khiến anh phải nằm viện như thế này. Tử Mạc thì lái xe đưa Sơ Giao về. Anh rất không vui khi Sơ Giao quan tâm Lạc Thư nhiều như vậy. Còn mình thì bỏ bê không chút đói hoài. Tử Mạc hẹn gặp hai người bạn thân để tâm sự nỗi niềm. Anh chợt nghĩ ra một phương án, đó là mau chóng kết hôn với Sơ Giao để gạo nấu thành cơm. Chuyển cảnh Lạc Thư đã khỏe trở lại và tới phòng gym để kiểm tra số liệu kinh doanh sản phẩm. Đan Đan muốn giúp anh một tay nhưng Lạc Thư đã từ chối. Sau đó lúc trở về Đan Đan đã nói rõ với Lạc Thư chuyện hôm anh nhập viện là chị Sơ Giao đã qua chăm sóc Đan Đan. Xin lỗi vì đã nói dối nhưng thật sự cô rất thích anh. Một lần nữa Lạc Thư từ chối tình cảm của Đan Đan một cách phũ phàng. Sau đó Đan Đan tìm đến Sơ Giao để tâm sự. Cô cho Sơ Giao biết mình đã tỏ tình nhưng thất bại. Người mà Lạc Thư thích trước giờ chỉ có mình Sơ Giao thôi. Ông bố từ xa nghe được chuyện này thì vô cùng sốc. Sơ Giao nghe xong thì cố tỏ ra bình tĩnh, cũng nhờ Đan Đan thời gian nay giúp mình chăm sóc cho Lạc Thư. Hôm sau hai bố con Sơ Giao dẫn bà mẹ đi khám định kỳ. Ông cũng tâm sự mỏng với con gái. Cô giờ đã lớn rồi nên ông tôn trọng quyết định lựa chọn của con gái trong tình yêu, miễn sao cô thấy hạnh phúc là được. Đan Đan bên này tìm đến Sơ Thần để nói ra tâm trạng của mình, khuyên anh không nên có tình cảm với Sơ Giao. Vì ít nhất hai người không phải huyết thống nhưng đã lớn lên cùng nhau. Cô cũng sẽ chờ đợi Lạc Thư để anh chấp nhận tình cảm của mình. Chuyển cảnh hôm đó Tử Mạc sắp xếp một cuộc gặp gỡ cho hai bên. Phụ huynh cũng là để ra mắt trước khi cưới anh khéo léo kết hợp với bố mẹ. Diễn kịch dưới danh nghĩa là Lạc Thư còn ông Hàn chỉ là bố dượng. Vở kịch diễn ra suôn sẻ khiến bà mẹ của Sơ Giao không chút nghi ngờ gì và mọi thứ được chót lọt. Tối hôm đó Sơ Giao được hẹn tới một nhà hàng. Cô bất ngờ khi Tử Mạc đã chuẩn bị một buổi cầu hôn lãng mạn ở đây với sự chân thành và yêu thương mà Tử Mạc dành cho mình. Vì vậy Sơ Giao đã đồng ý lời cầu hôn tuyệt vời đó. Khi trở về Sơ Giao bất ngờ khi thấy Lạc Thư đang chờ mình, hai người lên sân thượng để tâm sự. Ở đây Lạc Thư đã thổ lộ tình cảm của mình với Sơ Giao, nhưng cô không trả lời tình cảm đó vì không muốn mất đi người em này. Cũng không thể xác định tình cảm của bản thân dành cho Lạc Thư là tình yêu hay tình cảm gia đình nữa. Để bản thân không hối hận, Lạc Thư nói ra lời yêu với Sơ Giao nhưng cô từ chối và cho anh xem chiếc nhẫn cầu hôn của Tử Mạc. Nói xong Sơ Giao bỏ đi với hai hàng nước mắt, bỏ lại Lạc Thư đứng đó bơ vơ một mình cô đơn và lạnh lẽo. Sáng hôm sau bố mẹ biết Sơ Giao đã được cầu hôn thì vô cùng mừng rỡ, còn nhanh chóng nghĩ đến việc kết hôn để sớm sinh quý tử cho ông bà. Ông bố cũng được Sơ Giao cho biết bản thân đã xác định tình cảm ơn Lạc Thư. Ông cũng yên tâm khi cả hai đã nói hết ra được lòng mình. Sau đó ông bố đến thăm Lạc Thư ở căn nhà mới, hai bố con ngồi tâm sự một lúc. Nhận được tin báo từ Đan Đan rằng bà mẹ đang muốn tới trường để gặp Lạc Thư. Ngay lập tức hai bố con lại phối hợp bắt xe về nhà ngay để ngăn cản bà mẹ. Cũng may Đan Đan đã cầm chân được bà mẹ để kịp lúc hai bố con Lạc Thư trở về.
Bên này công ty Long Tường Hàn tổng rất vui khi con trai ông đã cầu hôn thành công với Sơ Giao. Ông cũng đề xuất việc mở rộng quy mô kinh doanh sang nước ngoài, cũng là để lo cho tương lai của hai đứa sau này. Đến lúc đó mong Sơ Giao sẽ hết lòng vì công ty, cũng như là để giúp Tử Mạc trong việc quản lý, nhưng mỗi tội ông lại đang bốc phét. Tối đó trở về nhà, ông bố lại than phiền về chuyện mẹ suốt ngày lải nhải mong Sơ Thần trở về nhà. Ông mong Sơ Giao sẽ nói chuyện để khuyên Lạc Thư trở về tiếp tục làm Sơ Thần của bố mẹ. Vậy là Sơ Giao gọi điện cho Lạc Thư cảm ơn anh vì đã chăm lo cho gia đình và mong sao anh có thể quay về để cho mẹ bớt ngóng trông. Sáng hôm sau đang chuẩn bị dọn về nhà thì Tư Vực và Đại Lạc từ Bắc Kinh trở về ghé qua thăm. Chuyện tìm kiếm bằng chứng ở công ty của Ngô Á Quân đã bị thất bại do tên đồng nghiệp cũ Hoa Dương xen ngang và cản bước. Hắn giờ đã làm việc chính thức cho Ngô Á Quân nên Đại Lạc chẳng thể làm được gì hơn. Lạc Thư đã có một kế hoạch mới để đối phó lại. Còn bên này Sơ Giao và Tử Mạc đang đi xem nhà mới để chuẩn bị ra ở riêng sau khi kết hôn. Đi vài căn cuối cùng cũng chọn được một căn hộ ưng ý, có thể đi thăm được bố mẹ đôi bên. Khi trở về Sơ Giao vô tình nhìn thấy Lạc Thư cũng đã trở lại, thế là hai chị em cùng lên nhà khiến bà mẹ rất vui. Vì cuối cùng cả nhà cũng đã đoàn tụ. Sau đó Lạc Thư cùng Đại Lạc và Tư Vực đến xem văn phòng mới. Tuy có hơi đơn sơ nhưng tất cả sẽ cùng nhau gây dựng lên một công ty mới nhiều thành công hơn. Bên này Tử Mạc và Sơ Giao đã hoàn thành việc mua nhà khiến cả hai rất vui. Đột nhiên Tử Mạc nhận được cuộc gọi báo bố anh bị ngất và đang nhập viện. Mẹ Tử Mạc rất lo lắng cho tình trạng bệnh của chồng, nhưng anh và Sơ Giao đã ở bên trấn an và chờ kết quả cuối cùng. Việc Hàn tổng bị ngã bệnh khiến một người con như Tử Mạc vô cùng sốc và dường như không thể chấp nhận sự thật. Sau đó Hàn tổng cũng đã tỉnh lại và ông giao lại toàn bộ công việc ở công ty cho Sơ Giao phụ trách. Bác sĩ đến thông báo kết quả rằng Hàn tổng nghi ngờ có một khối u bạch cầu nhưng chưa thể xác định là lành tính hay ác tính. Hàn tổng bản tính cứng đầu chỉ muốn chuyển viện ngay, mặc cho Tử Mạc có khuyên ngăn. Bên này công ty mới của Lạc Thư khi đang dọn dẹp thì bất ngờ Đan Đan đến thăm. Cô muốn góp vốn để làm cổ đông lớn giúp đỡ cho công ty của Lạc Thư. Anh thì một mực từ chối sự giúp đỡ đó nhưng hai người còn lại thì đồng ý. Và thế là Đan Đan chính thức trở thành một thành viên của công ty khởi nghiệp. Tối đó ở bệnh viện Hàn tổng đã dặn dò Sơ Giao rất nhiều thứ. Trước khi ông từ chức Hàn tổng sẽ đưa Sơ Giao lên Tạ Hỷ vị trí hiện tại của mình. Ông cũng không muốn bệnh tình của mình mà làm ảnh hưởng đến lễ cưới của con trai và Sơ Giao. Vậy là ngay sáng hôm sau Hàn tổng cho họp đội đồng cổ đông để ra quyết định từ chức. Cùng với đó là đưa Sơ Giao lên thay thế vị trí của mình và trao lại quyền hạn như một chủ tịch. Mọi người lo lắng Sơ Giao sẽ không đảm nhiệm được trọng trách này, nhưng Hàn tổng đã quyết định như vậy. Ông còn giao hết cổ phần trong công ty cho Sơ Giao quản lý. Ngày đầu tiên khi lên làm vị trí mới, Sơ Giao bị cô Kỳ Dịch làm khó, khi phân công các nhân viên làm thì ai cũng kêu bận, buộc Sơ Giao phải tự mình làm bản báo cáo kế hoạch. Về nhà mới để giám sát thi công thì bị lão thợ sửa gây khó dễ và làm hỏng hết mọi thứ. Vì căn bản lão ta muốn Sơ Giao mua nguyên vật liệu chỗ lão để kiếm thêm chút lợi nhuận. Hôm sau Sơ Giao đến công ty thì bất ngờ nhận tin bản báo cáo tài chính dự án cô ký tên đã bị làm giả. Hàn tổng đã xâm chiếm tài sản công ty và tuồn hết sang nước ngoài. Qua điều tra mới biết Hàn tổng đã đổi cổ phần thành tiền mặt và giờ đây Sơ Giao lại đang chịu trách nhiệm về số cổ phần đó. Ở bên này bệnh viện Tử Mạc lúc này mới biết bố đã nói dối mình về bệnh tình. Ông đã không còn nhiều thời gian, anh vô cùng tức giận trách mắng bố mình nhưng cũng vô cùng thương ông. Hàn tổng lúc này mới cho hay toàn bộ số tiền ông biển thủ đã được chuyển sang nước ngoài, để hai mẹ con có thể sống một cuộc đời khác khi không có ông ở bên. Việc sang nước ngoài chữa bệnh cũng chỉ là một cái cớ mà thôi. Long Tường của ông vẻ ngoài hào nhoáng nhưng thực chất bên trong đã thua lỗ nặng, nên Hàn tổng từ sớm đã có kế hoạch dự phòng. Hàn tổng cũng muốn Tử Mạc hứa rằng sẽ không liên lạc gì với Sơ Giao nữa, bởi từ nay về sau cô sẽ phải gánh tội thay cho ông. Tử Mạc nghe xong thì vô cùng kích động vì bố mình đã làm hại đến Sơ Giao. Phía bên này Sơ Giao đang phải đối mặt với hội đồng cổ đông và có vẻ cô sẽ phải đối mặt với pháp luật. Vì vụ này gia đình lo lắng gọi cho cô, nhưng cô nói dối rằng đang đi nhậu với bạn bè để làm mọi người bớt lo lắng. Ở bên này Ngô Á Quân cùng tay giám đốc cũng đang rối hết não vì bị Hàn tổng lừa và cũng liên lụy vụ này. Vì đã giúp Hàn tổng làm giả giấy tờ, chợt Ngô Á Quân nhớ ra Sơ Giao nên tính kế đổ hết trách nhiệm lên cô. Nhưng chuyện sẽ được điều tra thêm nên hội đồng cho Sơ Giao đi về. Cô tới quán bar của Tử Mạc để tâm sự với cô bạn thân, đột nhiên có một đám côn đồ đến phá bĩnh và đòi được gặp Tử Mạc để thanh toán nợ nần. Biết Sơ Giao là hôn phu của Tử Mạc nên bọn chúng tính làm khó cô. Đúng lúc này Lạc Thư tìm tới thấy chị gặp nguy hiểm liền xông ra giao chiến với đám côn đồ. Không may Lạc Thư đã bị con dao găm của một tên đâm trúng lưng dẫn tới trọng thương. Sau khi ca phẫu thuật kết thúc, bác sĩ thông báo vết thương bị đâm đã được xử lý, nhưng đầu đập mạnh xuống đất sẽ làm ảnh hưởng tới não. Lạc Thư hiện tại đang trong tình trạng hôn mê sâu. Bà mẹ lúc này vô cùng sốc và lại lên cơn bệnh. Gia đình Sơ Giao có lẽ lần này đã gặp phải đại họa. Vì gia đình đang khó khăn nên Sơ Giao tới phòng kế toán xem ứng trước 2 tháng tiền lương. Sau một hồi trao đổi, kế toán đồng ý ứng tiền cho cô, đồng thời đây cũng là tiền đền bù cho Sơ Giao, bởi cấp trên báo xuống cô đã bị cắt chức về vườn. Sơ Giao tới nhà mới đang tu sửa thì cũng đã bị niêm phong do không trả đủ tiền nhà. Ở nhà bà mẹ đã được xuất viện về, nhưng trong lòng cứ cảm thấy lấn cấn không biết Sơ Thần của bà đang ở đâu. Ông chồng phải nói dối rằng Sơ Thần đang đi học nên sẽ tạm thời vắng mặt. Hôm sau vợ chồng bạn thân đến bệnh viện thăm Lạc Thư, cô bạn còn cẩn thận để lại một số tiền cho Lạc Thư lo viện phí. Đang đi về thì Sơ Giao chạy tới muốn trả lại số tiền đó, nhưng cô bạn đã nói dối rằng đây là tiền bên sự kiện cưới họ trả lại vì buổi lễ đã bị hủy. Sơ Giao nghe vậy thì cũng xuôi lòng, nhưng thật ra đây là tiền mừng cưới của hai vợ chồng cô bạn.
Anh chồng rất lo lắng khi phải dùng khoản tiền này, nhưng cô vợ cho hay hoạn nạn mới thấy chân tình. Gia đình Sơ Giao đang lúc khó khăn thì họ nên giúp một tay để chia sẻ gánh nặng. Hôm sau đám bạn của Lạc Thư đến viện thăm thì gặp cảnh phóng viên đang bâu đầy trước cửa phòng bệnh. Họ liên tục đưa ra những câu hỏi vô cùng ngứa tai, anh Thiện cũng xuất hiện chửi đám phóng viên rác rưởi đó và đuổi hết bọn họ đi. Chuyển cảnh ở văn phòng của Ngô Á Quân, anh bạn Hoa Dương đã lén quay được cuộc nói chuyện của hắn ta với đồng phạm Quách Giang Phong về vụ thuê người đánh Lạc Tư, mọi chi tiết đã được ghi vào điện thoại. Bên phía đồn cảnh sát cũng đã bắt được 2 tên hung thủ ra tay tấn công Lạc Thư. Hôm đó dù bị tra khảo nhưng bọn chúng vẫn khai man mà không chịu nhận tội. Anh Thiện sau một thời gian điều tra thì hẹn Sơ Giao để nói chuyện. Anh phát hiện vụ tấn công Lạc Thư hôm đó có liên quan đến vụ việc nợ nần nhà họ Hàn. Chuyển cảnh sáng hôm sau, Kỳ Tích xuất hiện giúp Lạc Thư tỉnh lại, nhưng xui thay chân của anh đã mất cảm giác. Bác sĩ yêu cầu đi chụp cắt lớp để kiểm tra kỹ hơn vì sợ cột sống bị ảnh hưởng. Sau khi đã kiểm tra, bác sĩ thông báo dây thần kinh ở lưng của Lạc Thư bị chèn ép, rất dễ dẫn tới khả năng bại liệt. Đan Đan ở gần đó cũng đã nghe thấy hết. Sơ Giao muốn Đan Đan giữ kín chuyện này một thời gian vì Lạc Thư cũng chỉ vừa mới tỉnh, nên cô không muốn anh phải chịu cú sốc lớn như này. Trở lại phòng bệnh, những người bạn cũng đã có mặt và rất vui mừng vì Lạc Thư đã tỉnh lại. Động viên anh rồi dần dần cơ thể sẽ hồi phục nên không cần phải quá lo lắng. Tại Long Tường, cảnh sát sau khi có đủ chứng cứ đã tới để bắt giữ Quách Giang Phong vì tội thuê người tấn công gây thương tích cho Lạc Thư. Đan Đan cũng cho Lạc Thư biết vụ tấn công lần đó là do Quách Giang Phong đã thuê người làm, và hiện tại gia đình họ Hàn đã bán hết cổ phần để trốn sang nước ngoài. Sau đó Đại Lạc sau khi điều tra về cũng đã xác nhận với Lạc Thư tin nhà họ Hàn đã trốn nợ, và giờ đây Sơ Giao phải một mình gánh hết trách nhiệm. Đám người đó tìm Sơ Giao gây khó dễ, cốt là để tìm tung tích nhà họ Hàn. Chuyển cảnh, anh Thiện vì để tìm được nguồn tài trợ cho công ty của Lạc Thư nên đã đích thân dùng mối quan hệ để đi kêu gọi nhà đầu tư. Khi đã tìm được người chịu hợp tác, anh liền vui mừng đến thông báo cho Lạc Thư biết. Các anh em công ty nhận được tin thì lập tức tiến hành hoàn thiện sản phẩm cho kịp tiến độ đầu tư. Anh Thiện cũng gặp bác sĩ để yêu cầu chữa cho Lạc Thư dù có phải tốn bao nhiêu tiền đi nữa. Anh cũng giúp Sơ Giao tìm được công việc thích hợp, đó là ở công ty anh. Chỉ cần cô thể hiện tốt, không phụ lòng anh là được. Sơ Giao trở về phòng thì thấy Lạc Thư đang cố gắng đứng dậy để đi lại. Anh lúc này cũng đã biết bản thân đang bị liệt. Bác sĩ cho anh biết rằng quá trình hồi phục sẽ kéo dài hơn dự kiến. Cùng đó, nếu cột sống hỏng thì phải phẫu thuật cắt bỏ và ghép lại thì mới có cơ may hồi phục. Ngoài những nguy cơ kể trên thì chi phí cũng là một vấn đề nan giải vì nó rất đắt đỏ. Sơ Giao liền tới tìm người bạn thân để vay mượn chút tiền phẫu thuật. Không lòng vòng, cô bạn liền lấy ra tấm thẻ ngân hàng của mình chứa tất cả tiền trong đó rồi giao nó cho Sơ Giao mà không nghĩ ngợi nhiều. Điều này làm Sơ Giao vô cùng cảm động. Các anh em cột chèo trong công ty mỗi người cũng quyên góp ít có nhiều có để mong giúp được cho Lạc Thư. Tuy không đáng bao nhiêu nhưng trong đó cả tình cảm bao la của họ dành cho người bạn của mình. Tư vực đại diện anh em công ty đến đưa số tiền này cho Sơ Giao làm cô vô cùng cảm kích. Anh Thiện tốt bụng cũng sắp xếp công việc cho Sơ Giao ở công ty Long Thiên. Anh cũng thoải mái thời gian cho Sơ Giao để có thể đảm nhận việc cùng đó là chăm sóc cho Lạc Thư. Sau nhiều ngày thì cũng đến ngày Lạc Thư thực hiện ca phẫu thuật. Mọi người anh em bè bạn đều ở bên ngoài lo lắng chờ đợi kết quả. Một hồi căng thẳng trôi qua thì bác sĩ cũng đã đi ra thông báo ca phẫu thuật thành công, và phần còn lại là dựa vào ý chí người bệnh về việc tập luyện phục hồi hàng ngày. Một thời gian dài sau đó, hệ thống thần kinh của Lạc Thư đã hồi phục trở lại. Anh cũng bắt đầu tập luyện và có những bước đi tập tễnh đầu tiên sau cuộc phẫu thuật. Vì thời gian Lạc Thư vắng mặt quá lâu nên nhà đầu tư mà anh Thiện giới thiệu vô cùng sốt ruột. Cùng với đánh giá kết quả kiểm nghiệm sản phẩm không được như mong đợi nên nhà đầu tư đã mắng Tư vực một trận khiến cô rất thất vọng. Về đến công ty thấy cả đám không làm mà chỉ mãi chơi game khiến cô đang giận cá liền muốn chém thớt. Ngoài ra, tên Ngô Á Quân cũng đã tung những drama pha ke về công ty của cô để kêu gọi nhà đầu tư dồn vốn về công ty của hắn ta. Sau đó cả nhóm cũng đến thăm Lạc Thư vì biết mấy hôm nay tâm trạng anh không được tốt, còn cẩn thận chuẩn bị rất nhiều đồ cho anh cùng với bài trị liệu massage mong Lạc Thư có thể vui vẻ hơn. Tối đó cuối cùng thì Tử Mạc cũng liên hệ lại với Sơ Giao. Lời anh ta nói ra chỉ là những câu xin lỗi đầy ải bi thương, nhưng lại không biết được bản thân Sơ Giao khi ấy đã phải trải qua những gì. Nghe những lời xin lỗi khiến nữ chính khóc nức nở, chỉ biết oán trách gia đình họ Hàn đã khiến gia đình cô phải rơi vào tình cảnh lâm ly bi đát này. Bác sĩ cũng thông báo với Sơ Giao tình hình hồi phục của Lạc Thư rất khả quan, nhưng để đi lại được như bình thường thì có thể mất vài chục năm, có khi phải liệt cả đời. Bác sĩ căn dặn người nhà và bệnh nhân nên chuẩn bị sẵn tâm lý. Còn Lạc Thư bơ vơ bên ngoài nghe xong thì vô cùng suy sụp, anh cũng từ chối tất cả những lời quan tâm động viên đến từ mọi người. Anh dần khép mình vào trong bóng tối và chấp nhận sự thật phũ phàng. Sơ Giao sau những gì đã xảy ra thì trong lòng đã rung động và có tình cảm với Lạc Thư. Trong lần đó cô đã thổ lộ ra nỗi lòng mình với anh, trái tim cả hai đã cùng hòa vào một nhịp. Lạc Thư cũng xác nhận tình cảm với Sơ Giao, nhờ vậy mà anh cũng có thêm động lực và niềm tin mãnh liệt để hồi phục lại sức khỏe. Cô bạn Lâm Vũ rất vui khi nghe tin hai người đã tiến đến thành đôi, nhưng cũng khá e ngại nếu Tử Mạc trở về sẽ làm Sơ Giao khó xử. Còn Sơ Giao sau rất nhiều sự việc xảy ra giờ đây trái tim đã dần hóa đá với tình yêu vô thường của tên Tử Mạc. Anh em đồng nghiệp cũng rất vui mừng chúc phúc khi biết Sơ Giao và Lạc Thư đã chấp nhận lời tỏ tình của nhau. Từ khi có tí vitamin tình yêu, cuộc sống của Lạc Thư trở nên màu hồng rạng rỡ. Miệng lúc nào cũng luôn tươi cười và anh cũng tích cực tập luyện để mau chóng hồi phục và trở về với gia đình nhà. Sơ Giao những ngày sau đó Lạc Thư miệt mài trong phòng tập hồi phục chức năng. Cùng với đó là sự cổ vũ động viên từ Sơ Giao và Đan Đan đã giúp anh có những chuyển biến tích cực.
Kết quả cho sự nỗ lực không ngừng nghỉ đó quả không làm mọi người thất vọng khi Lạc Thư đã có những bước đi đầu tiên sau ca phẫu thuật. Ai ai cũng vui mừng về kết quả này, nhưng chắc rằng chỉ có Đan Đan là buồn bã. Một chiếc GU sầu trao hết tấm chân tình mà lại không được hồi đáp khi thấy Lạc Thư vui vẻ bên Sơ Giao. Vì Lạc Thư đã có thể đứng dậy nên bệnh viện đồng ý cho anh xuất viện về nhà. Vừa về nhà là bà mẹ đã lo lắng sốt sắng lên, nhưng cũng may anh đã ổn và giấu được bà mẹ chuyện gặp sự cố không may đó. Bên này Tử Mạc đã quay trở về Hàng Châu sau một thời gian chữa bệnh cho bố. Hàn tổng thì đã không qua khỏi nên giờ đây Tử Mạc quay về để làm lại từ đầu. Cũng là để giải quyết chuyện dang dở với Sơ Giao, nhưng cô bạn Lâm Vũ thì cay cú cho Sơ Giao. Cô liền số một tràng văn vở rồi cũng trả lại cho Tử Mạc quán bar này cho anh ta, cũng không còn muốn liên quan gì đến tên cái nết kỳ cục này nữa. Ở công ty Sơ Tâm của Lạc Thư, anh đã quay trở lại và đốc thúc công việc. Sản phẩm làm ra có hơn 20% người dùng phản hồi không tích cực nên Lạc Thư đã đề xuất một phương án mới, đó là sản xuất máy đo thông minh. Sản phẩm mới của công ty Sơ Tâm tung ra thị trường được rất nhiều người đón nhận, nhưng phía Ngô Á Quân lại tìm cách để triệt hạ và bôi xấu sản phẩm đó. Lạc Thư và Ngô Á Quân đã gặp nhau mà đối mặt để nói chuyện. Anh biết thừa mọi âm mưu đều là do Ngô Á Quân giật dây, kể cả chuyện hacker đăng tên bôi nhọ danh dự công ty anh. Mặc dù luôn phải đối đầu với các kẻ xấu lâm le hãm hại mình, nhưng Lạc Thư lại rất tự tin. Anh còn cà khịa lại Ngô Á Quân làm hắn điên tiết lên mà không làm gì được. Hôm sau Hoa Dương kẻ phản bội đột nhiên quay trở lại công ty. Anh ta xin lỗi vì những chuyện đã gây ra và mong được một cơ hội làm lại với những gì đã xảy ra. Nhưng lúc này căn bản chẳng ai còn tin tưởng kẻ đã dối lừa này nữa nên chẳng ai đồng ý để cho anh ta quay lại. Thì ra phía Ngô Á Quân thực hiện âm mưu hãm hại công ty của Lạc Thư. Tất cả đều là do một tay Tử Mạc đứng đằng sau giật dây. Kèo vừa rồi thua nên anh ta tiếp tục bày mưu tính kế cho Ngô Á Quân để chơi xấu công ty Sơ Tâm. Biết thừa việc này có liên quan đến Tử Mạc nên Sơ Giao đã tới tìm anh ta để chất vấn. Tử Mạc vẫn rất tự cao tự tại khi nắm được thông tin bản quyền sản phẩm của công ty Sơ Tâm và có đội ngũ hacker hùng hậu. Hắn còn tranh thủ cơ hội xông tới ôm lấy Sơ Giao từ phía xa, đám săn ảnh đã chụp lại được cảnh đó. Sơ Giao tìm Lạc Thư cho anh biết người mà Tử Mạc nhắm tới là mình nên cô mong cả hai tạm thời không liên lạc gì, chờ mọi chuyện lắng xuống rồi tính tiếp. Nhưng ngay ngày hôm sau, bức ảnh Tử Mạc ôm Sơ Giao đã bị đám hacker tung lên mạng xã hội. Cùng đó là những caption và bình luận trái gió trở trời để điều hướng dư luận. Anh Thiện lo lắng hỏi Sơ Giao chuyện này, nhưng cô biết mình bị gài nên chẳng có gì có thể nói. Lạc Thư khi đọc bài báo này thì cũng rất đắng cay chua xót khi thấy cảnh bạn gái mình bị kẻ khác ôm. Tử Mạc còn trơ trẽn mang đồ tới công ty của Sơ Giao để nịnh đám nhân viên, còn khẳng định bản thân mới là bạn trai chính thức của Sơ Giao chứ không phải là Lạc Thư. Anh Thiện cũng khuyên Lạc Thư thời gian này phải hết sức bình tĩnh, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến này, tránh gặp Sơ Giao để đám phóng viên lá cải không có gì để viết rồi từ từ lật ngược tình thế. Vì để thanh minh cho sự việc trên mạng, Lạc Thư đã tổ chức một buổi ghi hình phỏng vấn. Anh nói ra toàn bộ sự việc với phóng viên phía công ty của anh và nhất là Sơ Giao chỉ là người bị hại trong vụ việc lần này. Sau đó Lạc Thư tìm Ngô Á Quân để làm rõ chuyện đăng tin giả. Một lần nữa muốn Ngô Á Quân suy nghĩ lại về chuyện hợp tác với Tử Mạc, nhất định sẽ không có kết cục tốt đẹp gì. Chuyển cảnh Tử Mạc muốn thu âm được toàn bộ cuộc họp bí mật phía công ty Long Thiên, nên đã vung tiền ra nhờ anh Tần tặng cho Sơ Giao một chiếc điện thoại. Anh Tần ngây ngô lén đút chiếc điện thoại đó vào túi của Sơ Giao, nhưng một lúc sau lại nhận được cuộc gọi của Tử Mạc nói muốn lấy lại chiếc điện thoại đó. Sau khi lấy lại được điện thoại thì anh Tần cũng tỏ ra hoài nghi nhân sinh, nên bỏ ra xem thì nhận ra chiếc điện thoại đó đang ghi âm. Anh không ngần ngại mà xóa đoạn ghi âm đó đi luôn. Vì không thu được đoạn ghi âm kia nên Tử Mạc và cô trợ lý đã tính kế khác. Cô ta lén sai người đút chiếc điện thoại đó vào túi của Sơ Giao lúc cô không để ý. Sau đó toàn bộ cuộc hội thoại lúc họp của hội đồng Long Thiên đã bị lộ ra ngoài. Bảo vệ tìm thấy chiếc điện thoại thu âm ở trong túi của Sơ Giao làm cô đứng hình. Tang chứng đầy đủ như này nên Sơ Giao cũng không bàn cãi gì nhiều. Cô tự động nghỉ việc và rút khỏi công ty Long Thiên. Lạc Thư biết tin thì liền tới đón Sơ Giao về. Kế hoạch hãm hại Sơ Giao của Tử Mạc đã thành công khiến hắn ta rất vui. Nhưng cô trợ lý nhận ra anh ta chỉ cố tỏ ra là mình ổn nhưng trong lòng thì toàn là biển rộng. Anh Tần sau đó tìm gặp Sơ Giao để nói về vụ điện thoại ghi âm mà Tử Mạc đã lừa anh ta để vào túi cô. Nhưng rõ ràng là anh đã phát hiện ra và xóa nó đi rồi. Sơ Giao không hề trách anh Tần, mà cũng không muốn điều tra cho anh Tần biết rằng anh chỉ đang bị Tử Mạc lợi dụng mà thôi. Mong sau này anh không liên quan gì đến loại người như hắn nữa và hãy vui vẻ an nhiên cùng gia đình của anh. Chuyển cảnh ở công ty Sơ Tâm, vì để tìm kiếm sự giúp đỡ của hacker, cả nhóm đã tích cực giải một câu đố. Lạc Thư thông minh cuối cùng cũng giải thành công và tìm ra tọa độ của người đó. Lạc Thư và Sơ Giao nhanh chóng tới tìm anh ta để xin làm anh làm cố vấn giúp đỡ về hệ thống bảo mật dữ liệu. Nhưng anh hacker này đã từ chối vì một tiếng trước Tử Mạc đã mua đứt hệ thống của anh ta với giá cao gấp 3 lần. Với một điều kiện duy nhất đó là không được bán cho công ty Sơ Tâm. Vậy là Lạc Thư cũng hết cách trong vụ việc này. Tuy nhiên ngày hôm sau Lạc Thư lại tìm tới anh hacker đó với một hộp quà nhỏ. Thì ra đây mới là câu trả lời cuối cùng của câu đố kia, khiến anh hacker cảm thấy khá thú vị. Sau khi nghe xong câu chuyện của Lạc Thư, anh hacker nhận ra bản thân phải làm vì chính nghĩa. Vì xuất phát mục tiêu của hai người rất giống nhau. Anh không bán hệ thống bảo mật nhưng anh nhận lời làm người cố vấn an ninh cho hệ thống ở công ty Sơ Tâm. Sơ Giao sau đó cũng tìm tới thư viện và rất vui khi anh hacker đã nhận lời giúp bọn họ. Lâm Vũ gặp mặt Sơ Giao để xin lỗi về những gì chồng cô đã làm. Thì ra Lâm Vũ đã tận mắt chứng kiến cảnh anh Tần nói chuyện với Tử Mạc về chuyện hãm hại Sơ Giao. Cô cũng không còn mặt mũi nào để đối diện với một người bạn như Sơ Giao nữa.
Cũng nhờ lần này mà Lâm Vũ thấy được bản chất của người mà cô gọi là chồng bấy lâu nay tồi tệ như thế nào. Trở về nhà, Lâm Vũ đã chất vấn chồng mình, anh Tần ra sức giải thích nhưng giờ đây đã quá muộn màng. Cơ hội trao cho anh ấy đã quá nhiều nhưng anh bỏ ngoài tai và không hề xem trọng nó. Lâm Vũ cũng chính thức ra quyết định ly hôn với anh Tần để đường ai nấy đi. Sau đó anh ta giận cá chém thớt, một mạch đến tìm Sơ Giao. Tại sao cô lại nói bí mật kia với vợ mình? Nhưng người đời có câu kim trong bọc có ngày cũng lòi ra. Chuyện xấu không muốn người khác biết thì tốt nhất là đừng có làm. Có lẽ đây là nghiệp và là hậu quả mà anh cần phải gánh khi gây ra chuyện này. Còn Sơ Giao thì chẳng liên quan gì đến việc này cả. Chuyển cảnh công ty của Ngô Á Quân khi tung ra sản phẩm mới và đã gặp rất nhiều lỗi. Cùng với sự giúp đỡ của anh hacker kia nên họ chẳng thể làm gì được công ty Sơ Tâm của Lạc Thư. Ngô Á Quân tới tìm Tử Mạc mong được trợ giúp về vốn. Nhưng ngay từ đầu Ngô Á Quân đã đá Tử Mạc ra khỏi cuộc chơi rồi nên cả hai cũng cạch mặt với nhau. Cá mè một lứa nên muốn chuyến này đồng quy vu tận. Ngay sáng hôm sau, toàn bộ nhân viên của công ty Phi Dực đã nộp đơn xin nghỉ việc. Ngô Á Quân đen đủi hơn bị cảnh sát bắt vì tội làm giả giấy tờ và trốn thuế. Vậy là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của Sơ Tâm đã bị loại bỏ. Điều này khiến mọi người trong công ty rất vui. Tử Mạc đang dần thất bại trên mọi thương trường nên chỉ đành dùng rượu giải sầu. Mặc cho cô trợ lý Kỳ Dịch có khuyên can, hắn ta cũng mặc kệ và còn đuổi cô đi. Tử Mạc gọi điện nhờ anh Tần giúp mình hẹn Sơ Giao. Anh Tần ngây ngô liền gọi điện tạm biệt Sơ Giao và nhờ cô mua chút đồ cho em bé. Sơ Giao đang trên đường đi thì bất ngờ bị một đám người bắt cóc. Và tất cả chuyện tán tận lương tâm này đều do một tay Tử Mạc lên kế hoạch muốn bắt cóc cô để trả thù đời. Hắn ta gọi điện cho Lạc Thư công kích muốn đòi lại tất cả những gì đã mất từ tay Lạc Thư. Lạc Thư chỉ đành phải nói dối mẹ rằng Sơ Giao sẽ không về. Sau đó tức tốc 3 chân 4 cẳng chạy đi tìm cô. Anh Tần phát hiện ra Tử Mạc đã bắt cóc Sơ Giao nên gọi điện cho Kỳ Dịch hỏi tung tích. Biết tin, Kỳ Dịch liền gọi thông báo cho Lạc Thư. Anh tìm đến nhà thì chỉ thấy Kỳ Dịch ở đây. Cô cũng cho hay tài liệu tố cáo Ngô Á Quân là do cô đăng lên. Giờ đây cô đã biết quay đầu là bờ và chỉ muốn giúp Lạc Thư giải quyết nốt Tử Mạc. Đến lúc này cũng phải đành tin và mong Kỳ Dịch có thể tìm giúp tung tích của Sơ Giao. Sơ Giao bên này thì vẫn đang bị trói nhốt, cô cố gắng thuyết phục Tử Mạc nhưng hắn ta giờ chẳng còn gì để mất. Đến cùng Kỳ Dịch tới sân bay đón bà Hàn, mong bà sẽ nói được với con trai. Sau đó đến tìm tên tay sai với một số tiền lớn để lấy thông tin địa điểm Tử Mạc đang nhốt người. Cả ba người tức tốc tới một khu nhà kho ở ngoại ô để cứu nữ chính. Hai bên cứ thế combat mồm nhưng vẫn không tìm được tiếng nói chung. Tử Mạc khi nhìn thấy mẹ mình thì càng tức giận và mất quyền kiểm soát hơn. Vì nghĩ Lạc Thư lợi dụng mẹ mình đưa bà đến đây, sau đó hắn lấy ra hàng nóng để đe dọa mọi người ở đó. Nói với bà mẹ cuối cùng cũng báo thù được cho bố. Nhưng đây đâu phải là những gì bà mong muốn. Bà ấy ra sức khuyên ngăn con trai, còn nước còn tát quay đầu là bờ. Nhờ những lời nói chân thành và đầy cảm xúc tình thương từ người mẹ mà anh ta cũng nhận ra sai lầm của mình rồi buông hung khí xuống. Cuối cùng Tử Mạc đã bị bắt đi cải tạo. Còn bà Hàn chấp nhận chuyện này và sẽ không bao che cho con trai nữa. Người làm sai trái với lương tâm thì ắt sẽ gặp quả báo dù sớm hay muộn. Còn về phía vợ chồng Lâm Vũ và anh Tần cũng đã nói lời từ biệt để đường ai nấy đi. Anh Tần vẫn xin được làm lại nhưng Lâm Vũ đã từ chối. Cô quyết định làm một bà mẹ đơn thân và dạy dỗ con lên người để trở thành một người liêm khiết. Ở công ty Long Thiên, anh Thiện cũng đưa ra quyết định sẽ để lại công ty cho Lạc Tư. Còn anh trở lại Mỹ để chăm lo cho Đan Đan và bắt đầu chặng đường khởi nghiệp mới. Về phía cặp đôi Đại Lạc và Tư Vực cũng đã thành đôi. Sau đó cả hai cũng tiến tới quyết định hết hôn, bạn bè đồng nghiệp ai ai cũng vui mừng hết lời cầu chúc cho đôi trẻ. Đúng là gặp đúng người thì bạn sẽ trở thành công chúa. Trở lại với cặp đôi Lạc Thư và Sơ Giao, anh mong cô hãy cứ làm những gì mình thích và anh sẽ luôn ở đằng sau ủng hộ hết lòng. Chuyện tình cảm của hai người nhờ người bố mà mẹ cũng dần dần chấp nhận. Nhận được điện thoại của Sơ Giao thì tan làm về nhà sớm. Tuy nhiên trên đường về ông gặp một vụ cướp. Là một con người liêm khiết, ông quyết truy cùng diệt tận tên cướp đó và đã tóm lấy được hắn ta. Hắn ta cầu xin ông hãy thả hắn ra vì bản thân cũng lâm vào đường cùng. Là một cảnh sát, ông muốn bắt anh ta lại để pháp luật xử lý. Trong lúc đang innova với nhau, vì để bảo vệ đứa trẻ gần đó, ông đã bị tên cướp đâm một nhát vào chỗ hiểm. Sơ Giao và Lạc Thư hay tin tức tốc tới bệnh viện, hai người chỉ kịp nghe vài lời chăn chối cuối cùng của ông. Ông để lại một khoản tiền tiết kiệm cho hai đứa, rồi chính thức giao Sơ Giao cho Lạc Thư chăm sóc. Nói xong những lời này thì ông cũng thanh thản mà rời khỏi thế gian này, kết thúc một cuộc đời đầy nghĩa hiệp của mình. Sự ra đi bất ngờ này khiến Sơ Giao khóc cạn cả nước mắt, cùng đó là sự tiếc thương của những người đồng đội. Tang lễ sau đó kết thúc, cả hai đứng trước phần mộ của người bố. Lạc Thư hứa sẽ chăm sóc mẹ thật tốt, cùng đó là hứa sẽ cho Sơ Giao một đám cưới viên mãn, một gia đình hạnh phúc như ước nguyện của người bố. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.